Rồi, hai tất cả các bạn ha. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho bạn một cái game mà cái game này khá hay ha bạn ha. Game này nếu mà những ai mà đã mê cái phim mà Tân Tam Quốc á thì mình nghĩ là không không nên bỏ qua cái game này ha bạn ha. Rất hay ha. Cái game này thì mình hay gọi đó là game Tam Quốc thôi. Đó, nhưng thực tế tên của nó là tên là Tam Quốc Quần Anh Hội. Đó, hiện nay là hiện nay là nó ra tới phiên bản 8 rồi. Tuy nhiên thì mình thấy cái hình ảnh cái 3D của phiên bản 8 thì nó không có rõ nét lắm, với lại nó cũng không hấp dẫn lắm, do đó thì mà nó hơi chi tiết quá, do đó mình hơi khó chơi. Do đó thì hiện nay là mình sẽ chia sẻ bạn cái game là Tam Quốc Quần Anh Hội 7 ha bạn ha. Phiên bản 7 hay còn gọi là Sango 7 ha bạn ha. Mình không biết sao mà nó khi mà nó ra phiên bản 7 này nó đặt cái tên là Sango 7 luôn. Trước đây là mình thấy nó Tam Quốc Quần Anh Hội. Đó. Rồi ok các bạn ha. Rồi bây giờ mình đây là vô game ha, biểu tượng nó là hình 7 La Mã đây. 7 La Mã này lướt vô. Rồi, ở game. Cái game này đã được Việt hóa rồi. Do đó thì các bạn rất là dễ chơi ha.
hiện nay lâu lâu mình chơi lại cũng cực kỳ thích thú hấp dẫn các bạn ha. Rồi đây là cái biểu tượng game phần 7 đây. Game mới mở vô bằng chơi game mới ha, thích game mới chơi. Rồi đây là những cái thời kỳ trong phim. Đây ở đây là cái thời kỳ là Thảo Phạt Đổng Trác bạn ha. Thành lập Viên Thiệu thành lập nên 18 lộ chư hầu, tập hợp tất cả các quần hùng, các loại chư hầu không, tập hợp lại để đánh Thảo Phạt Đổng Trác các bạn ha. Đó, sau cái đợt mà Thảo Phạt Đổng Trác thì tất cả các quần hùng các cứ nổi lên, mỗi các phe thế lực đều là đánh giết lẫn nhau để tranh giành đất đai thổ địa các bạn ha. Đó, rồi tiếp theo đó là cuộc chiến Quan Độ, là cuộc chiến cực kỳ lớn, nổi tiếng trong lịch sử ha. Lúc này là trận chiến giữa Tào Tháo và Viên Thiệu ha. Viên Thiệu thì đem khoảng như lúc đó là nhớ là khoảng 70 vạn đại quân ha. Có Tào Tháo thì quân số tương đối ít, thì tầm khoảng như là khoảng hơn 10 vạn thôi, khoảng 10 vạn hay nhiêu đó. Tuy nhiên thì trong trận này thì Tào Tháo đã toàn thắng, đánh bại Viên Thiệu bạn ha, và chinh phục và tiêu diệt các thế lực ở phía Bắc, mà đồng thời cũng là cái điều kiện để xây dựng cái sự vững chắc của thế lực Tào Ngụy, và chấm dứt cũng là cái thời điểm là chấm dứt cái thời kỳ tiền lịch sử Tam Quốc ha bạn ha. Đó, là lúc này là Tào Tháo cũng đã bắt được vua Hán rồi, nắm vua Hán trong tay là lệnh chư hầu không. Đó là cái thời kỳ này. Thì sau trận đó là cái trận Xích Bích cực kỳ nổi tiếng các bạn ha. Thì Xích Bích là lúc mà Tào Tháo đang đánh Lưu Bị, thì Lưu Bị để chạy về phía Đông Ngô, thì liên minh với Đông Ngô chống Tào Tháo. Thì cái trận này cực kỳ nổi tiếng luôn, và hiện nay lúc đó là quân của Tào Tháo là trên 100 vạn các bạn ha. Tuy nhiên thì quân của Đông Ngô với lại Lưu Bị thì ở đây chỉ trên thì tầm khoảng hơn 10 vạn thôi, là coi như là 1 địch 10 á. Tuy nhiên thì cuối cùng thì cũng Đông Ngô và Lưu Bị cũng là toàn thắng, Tào Tháo chém chết trong trận này. Thì trong quá trình chạy tan tác thì Gia Cát Khổng Minh cũng đã tiên đoán được là cái mệnh số của Tào Tháo chưa tận, nên đã nhường cái phần nhân tình này cho Quan Vũ. Có nghĩa là trước đó thì Quan Vũ Lưu Bị lại Trương Phi là tất cả mấy anh em đều bị đánh tan tác, mà mỗi người chạy về một nơi, và Lưu Bị và Quan Vũ bị Tào Tháo bắt. Tuy nhiên thì cũng không có giết Lưu Bị, mà là chiêu thưởng thức cái tài trung dũng mãnh và trung nghĩa của Quan Vũ. Do đó thì cũng rất ưu ái cho Quan Vũ, nhưng cuối cùng cũng không thể là lay động được cái tấm lòng của Quan Vũ đối với huynh trưởng của mình là Lưu Bị. Đó thì cũng một cái tình nhân tình đó thì Gia Cát Khổng Minh cũng đã biết được cái tiên cơ, do đó thì cũng đã cho Lưu Bị trấn thủ ở một cái đường rút của Tào Tháo. Rồi đã bố trí cho Quan Vũ chặn cái đường rút lui của Tào Tháo, và lúc này thì Quan Vũ đã vì nhân tình năm xưa thì Quan Vũ đã không giết Tào Tháo và thả cho Tào Tháo một mạng các bạn ha. Đó, thực sự cái đó là những cái tiên cơ mà Gia Cát Khổng Minh đã tiên đoán được trước, do đó thì mới nhường phần nhân tình cho Quan Vũ. Đó, thì sau cái trận Xích Bích này thì Lưu Bị bắt đầu mới đánh chiếm Tây Xuyên. Thì sau khi đánh chiếm Tây Xuyên, ông mới đầu thành lập thành nhà Thục. Đó thì bắt đầu Tam Quốc đã hình thành 3 thế lực, đó là thế lực của Tào Ngụy, thế lực của Thục, và cuối cùng là thế lực thứ 3 đó thế lực của Ngô bạn ha. Rồi thôi, lịch sử mình hãy nói sơ thôi, rồi chúng ta có thể vào game. Đó thì các bạn xem thì các bạn rất là hiểu rõ về cái lịch sử, những cái trận đánh, những cái chiến lược mua đồ vân vân. Giờ chúng ta vào game mình chọn, chúng ta có thể chọn bất kỳ thời kỳ nữa bạn ha. Mình chọn cái quần hùng các cứ đi, là các quần hùng nổi lên ha. Rồi ok, mình bấm tiếp tục các bạn ha. Rồi thì ở đây là mình sẽ chọn vua. Thì ở đây nè, bạn thấy ở trên bản đồ này, nó có những cái hình màu đỏ, có màu là đã có chư hầu rồi.
Đó, hiện nay giữ Nam đấy, bạn coi nó giữ Nam là đã có người Lưu Giang đang đó, thế lực nó đã có rồi đó. Thì ví dụ như bạn muốn kiếm cái ấy đây, thì ngay là lúc này là Tôn Thất lên nắm quyền. Lúc này thời gian đây là Tôn Kiên đã chết rồi, do đó thì Tôn Thất lên nắm quyền. Tuy nhiên thì bạn muốn chọn Tôn Thất thì bạn chọn đây là của Đông Ngô ha, màu hồng này hình như là của Đông Ngô. Rồi đó, Viên Thuật đây, Viên Thuật bây giờ nằm ở phía bắc trên đây, Viên Thiệu chứ nằm ở phía bắc, còn Viên Thuật đây anh em đó. Viên Thuật, Viên Thiệu, Rồng Mã Đằng này nọ nằm ở khu vực Tây Lương ha. Đó, còn nếu bạn thích bạn chọn Lưu Biểu đây, Lưu Biểu Kinh Châu đó, Lưu Biểu khu vực Kinh Châu, chính quận Kinh Tương đó. Lưu Chương thì khu vực phía Tây Xuyên đó. Còn nếu bạn chọn đây, bạn chọn hãy chọn Lưu Bị lúc này là đã ở Hạ Phi và Từ Châu đó, Từ Châu thành đó. Rồi bạn chọn vua Lưu Bị đi ha. Rồi thử Lưu Bị đi, rồi tiếp tục ha. Thì ở đây bạn chọn cờ, bạn muốn cờ nào, bạn thích cờ nào bạn chọn, bạn chọn màu nâu cho đẹp. Ở cấp độ khó thì bạn chọn khó đi để cho cái mình đánh được chiến lược rồi nó mới khó, nó thể hiện cái đẳng cấp mình các bạn ha. Rồi nhưng mà cái này cũng không khó đâu, dễ lắm bạn. Rồi thêm tướng ha, thêm tướng thì có lịch sử thì mình nghĩ chắc không, tại vì có được, nhưng mà trong quá trình bạn đi bạn đánh á, trong đi qua những cái lịch sử nó lịch sử vẫn tiếp tục ha. Tuy nhiên thì có những cái vị tướng mạnh như là Lữ Bố nè, nhiều Tôn Kiên cũng rất là mạnh, cũng giỏi ha. Và những vị tướng mạnh do trong quá trình bạn đánh bạn chưa thu phục được những vị tướng này thì nó đã bị chết rồi. Ví dụ như Lữ Bố rồi cũng chết thời kỳ sau thời kỳ Tiền Tam Quốc là bắt đầu là đến Lữ Bố đã bị Tào Tháo giết rồi. Đó thì bạn chơi thì bạn không tìm thấy được Lữ Bố thì nói chung hay những cái tướng mạnh mình yêu thích thì nói chung cũng giảm cái thích thú ha. Rồi mình lịch sử bằng hay kinh nghiệm của mình thì mình để không. Rồi tiếp tục đó. Rồi đây đơn giản, đây hiện tại là thành Lưu Bị mình đây. Hiện tại là bạn coi số thành ha bạn đây, tên thành thì hiện tại là mình đang ở thành Hạ Phì ha bạn ha. Đó, đơn vị mình là 7, là mình có 7 tướng trong đây, số binh là 140 đó, tiền mình có là 255 ha. Đó, còn đây là Từ Châu thành đó, thì mình có hiện 5 tướng. Trương Phi đang trấn thủ ở đây, Trương Phi, Đào Bao, Trần Khuê, Trần Đăng, với lại cái ông nào đó Trần Quán gì đó. Rồi, okay. Ở đây là tìm chọn ha. Đây là một hệ thống tìm chọn, là bạn có thể chọn âm thanh. Đây là bạn có thể tăng bạn giảm lượng xuống ha. Đó, giảm lượng xuống, giảm lượng. Còn đây là âm thanh của ngựa hí, dù tiếng đao kiếm rồi. Đây là đây âm thanh đây đó, ngựa hí đao kiếm rồi đó. Rồi ok. Rồi ở đây là hiển thị cao đó. Còn đây thì bạn chọn nó được ảnh hưởng gì đó, nó cũng xem nhau rồi, cũng như nhau rồi. Và tiếp theo tầm nhìn thì muốn gần thì nó cho gần, còn xa thì để xa đi cho đẹp. Còn tốc độ game thì bạn mới chơi hay ở trung bình đó. Trung bình thì mình để con mình chơi lâu mình để nhanh đi. Còn đây là phong chữ muốn thích cái nào mình để mình chọn chữ này cho đầy đủ hơn. Rồi hiển thị đầy đủ ha, kết quả chắc chắn để đầy đủ ha. Rồi ok, này là nút kiểm tra đó, nghe được tiếng thí của ngựa. Rồi bấm tiếp theo các bạn ha. Đó, rồi tiếp theo đó là tùy chọn âm thanh đó. Ok bạn, bây giờ thì bạn coi cái hiện nay thế lực gần mình là ai. Đây, hiện thế lực của mình là Tào Tháo. Thế lực đây, thế lực gần mình là Tào Tháo. Tiếp theo đó là Khổng Dung. Bây giờ đầu tiên mình sẽ đưa quân mình đánh Khổng Dung trước đi. Bây giờ muốn dễ lắm, muốn đánh thì mình chỉ xuất thành, mình chọn tướng ha. Tướng thì đây Lưu Bị đây, Lưu Bị, Quan Vũ đó. Mấy cái quân sư mình đưa đi hết đi đó, Tôn Cẩn, Giảng Ung, Mi Phương, Mi Trúc rồi đó. Rồi họ đưa có được có một cái mình chỉ lít chọn 5 người tối đa các bạn, đưa xíu tiền lên mình chiếm giữ cái quan hải trước đã. Thì các bạn muốn sử dụng chuột trái các bạn ha, cho dọn chuột trái để lít chuột trái vô, nó phải chạy ra theo di chuyển lên thành này đó. Mình chủ yếu mình sử dụng cái bản đồ để mình đẩy ha. Còn dưới đây thế lực ở đây là Trương Phi đang nắm giữ này, hành Trương Phi đó.
bạn cứ nắm giữ thành như đây. Hiện tại là mình coi cái nào ít làm đánh nó trước đi. Đó, với lại mình chiếm mấy cái thành mấy cái chỗ quan ải nè thì nó sẽ cho binh nhiều hơn. Còn bạn ở đây là những cái thành tròn tròn vậy đó thì bạn sẽ kiếm được tiền nhiều hơn. Đó, nãy 255 giờ lên 321 rồi đó. Đó, bạn kiếm tiền nhiều hơn, bạn được về binh lên đi cho một ông trấn giữ thôi. Đi chút trong đi chút giữ đi. Rồi lên. Đó, mình lên mình giữ thành, mình giữ cái quan ải này, mình chiếm quan ải này nó cho mình binh không, binh lực mình tăng cho 30 ha. Rồi bắt đầu bạn vô xem lực lượng mình nè, đây lượng mình đây thì đây là đầu tiên là những cái kỹ năng, đây vé kỹ năng đó. Ở đây là khi mà cái kỹ năng này là lúc mà bạn vừa mới ra trận bạn thiết lập một bài binh bố trận, bạn bố những cái bố trận những cái xung thành trì là những người là công thành. Đó, tự lính nói chung là thêm thôi chứ lính là công thành được. Đó, có thể là dụ những cái bố trận đi phía trước, ví dụ mình phía sau bắn cung, ví dụ vậy. Trận hình thì hiện tại mình mới ra thì lưu bị được cái trận hình viên hình trận thôi. Trận hình này nó giúp cho mình tăng được lực công kích hay lực phòng ngự nha, tùy theo trận hình nó có ghi trên đó. Rồi binh chủng hiện nay là bạn thấy là đây binh của lưu bị dưới đây là thấy là thiết xa binh, bạn thấy không? Đây là thấy là nỏ xa đúng không? Đây nỏ xa là hình ảnh này. Đó, bạn sẽ nhìn thấy được đây, lực chiến là 7, lực phòng ngự là 2, di chuyển là 3. Đó, bạn muốn thích chơi cái lực lượng chơi cái đây chỉ cho coi thôi. Còn bạn điều khiển nè, đây là vẫn là nỏ xa. Bạn muốn thay cái loại binh lực, bạn click này, binh lực này nè. Đó, đây một cái chỗ này thì nó chọn nó thay đổi thấy không? Đó, phù kỵ, nỏ xa. Đó, nỏ xa thì nó bắn rất là xa, tuy nhiên là áp sát thì nó sẽ dễ chết. Đó, theo chúng ta vừa chiếm thành chúng ta đã chiêu một binh sĩ được bạn 11 người không? Đó, mình cho quan vũ thêm 11 người, thì quan vũ thì dùng phù kỵ ha. Đó, phù kỵ. Đó, tiếp theo là trang bị do mình chưa có gì chưa trang bị đâu. Thì đây là những kỹ năng nè, chưa có gì đang thức luyện. Ví dụ nó có tới 5 thức luyện, bạn muốn luyện kiếm, luyện khuyên, luyện đao, luyện thương, luyện cung, cái gì cũng được hết. Muốn luyện nhiều thì có một số chỉ số lên thì bạn đánh rất là giỏi và đánh ra những cái kiếm khí, những cái tuyệt chiêu đồ ha, rất là vui. Rồi phiên là cái gì biết không? Cái hoạt động chim đó bạn, cái hoạt động chim mà nhiều lúc mấy ông quân sư hay dùng, ví dụ như gia các cộng minh hay sử dụng cái hoạt động chim đó bạn. Đó là phiên, phiên. Đó. Rồi bây giờ mình thử xuất binh mình đi đánh ha. Đó, center con vật phẩm đây. Vật phẩm là khi mà đánh các tướng thành với nhau thì mình sẽ lượm được những vật phẩm, nó rơi ra những người bắt vị tướng đó thì trong vị tướng nó có những cái chữ cái món gì mình sẽ lượm hết, mình thu hết. Đó, mình sẽ vô cái trang bị vật phẩm mình thì là để trang bị cho tướng nè. Đó, rồi ok, bây giờ mình đánh thử đi. Rồi xuất thành ha. Rồi bây giờ mình sẽ chọn lưu bị dẫn quân. Tiếp theo quan vũ coi. Bạn quên mình nói bạn nữa, thì bạn thấy ở bên dưới không nè, chọn quan vũ đi. Nè quan vũ bạn thấy không nè, nhìn cái hình quan vũ nha, bạn nhìn quan vũ nha, tại cái con trỏ này bạn chỉ xuống bất tiêu hình đây. Thế ở dưới thì cái vũ lực cái đầu tiên là cái vũ lực là 101 ha. Ở dưới 79 đó là cái mana giống như năng lượng nha, năng lượng để mình chơi tuyệt chiêu bạn. Đó là 79 ha. Đó, còn dưới nữa là máu của ổng là 47. Đó. Còn hai thông số này để vô này hơi khó thấy, để mình cho bạn dễ coi. Đây để dễ nhìn. Đây đầu tiên là vũ lực ha. Mình nói lộn một vũ lực là đầu tiên là 101 ha. Cái tiên là máu với phải mana, lộn là 135 máu ha. Đó. Tiếp theo là cái sĩ khí ha. Nè, phải sĩ khí SK và sức khỏe thôi nha. Sĩ khí có nghĩa là cái mức độ mà đánh trận. Sĩ khí nghĩa là cái mức hùng hồn khi gây ra trận các bạn ha. Khi mà sĩ khí càng cao bạn đánh cái sát thương nó càng tăng các bạn, nó càng dính nhiều hơn, nhìn dính nhiều sát thương hơn, đánh nó mạnh hơn. Đó, tiếp theo là binh là phù kỵ ha. Còn cái này là quá trình là mới vô thì bạn coi sẽ có cái chỉ số mà mình học hỏi được người ta là số 1 thôi. Đó, từ từ phải tăng cái chỉ số này mình sẽ đánh sẽ mạnh hơn. Và tương tự là trí là ví dụ như trong quá trình bạn đánh thì bạn né đòn nè, rồi bạn có những cái tuyệt chiêu bạn học nữa. Đó là né đòn hay là trí là 774 ha. Đó, ví dụ hay là cái tỷ lệ mà mình trí càng cao, ví dụ như là trong quá trình mình bị dây vây trong
đám lính thì tỷ lệ thoát ra mình sẽ cao hơn, hay là tỷ lệ né đòn trong trình tự động đánh nó sẽ tự né đòn, nó lùi lên lùi xuống, nó làm cho cái chiêu đánh nó bị hụt. Đó là trí giúp cho mình tăng những cái này, hay là khả năng chạy, hay là nhờ nó sẽ tăng trí thì nó sẽ tăng cho mình nhiều mana hơn, nhiều. Đây là mana mình được 47 mana, 3 mana để mình chơi tuyệt chiêu, gọi là mana mình đánh liên minh rồi ít gọi mana đi. Đó, lòng trung thành đó là 100% ha. Đó, đây là tỷ số là 9 bại, chiến là 0, bại là 0 ha. Đó, số quân mình dẫn là 30 đó. Đó, tỷ số đó. Thì ở đây á, là cái kỹ năng đầu tiên trong trận á, tung mình chiêu này. Đó, mình có trình đánh hôm nay ông này có huyền mẫn chạm á, tương đối khá ngon. Mẫn chạm mới vô trận ngon. Rồi vô anh vũ lưu bị không cận một phương ha, và trần đạo chân gì á, mấy ông đó mình không biết tên lại là quá rồi, mình đánh lên không dung mình đánh ha. Đó thì bắt đầu là cái quân nó đánh rồi ha, cái quân gì đánh ha. Đó vô đánh bây giờ bắn lính công kích, rồi vô công kích ha. Vô công kích thì cái đầu tiên là tác chiến bằng binh ha, bằng lấy binh và tướng đi cùng đi chiến luôn. Đó, tuy nhiên thì mình vô mình đánh rồi đánh tay lôi, mình thử rồi hỏi đã đánh tay lôi đánh không, đánh tay lôi này nó giúp mình giảm tiêu hao binh lực các bạn ha. Đó, binh lực mình còn quýnh nào thắng là coi như tướng nó thua, tướng nó sẽ không thể trận nữa, mình rủ đánh nó không đánh, thì coi đánh không, nó không chịu đánh, nó đen còn lùi luôn rồi. Rồi chọn khối, đây là đánh khối, có nghĩa là bên nào chọn khối đánh thử này, chọn khối thôi này. Đó, có nghĩa là người nào có nghĩa là đây là nó cho bạn tới 33 điểm ha. Thì bạn đây là bên tất cả đây đó, bạn click vô hay click vô liên lạc ha, là nó những cái vũ khí này mình chặn đây, ví dụ như thiếu quyết đây bạn phải đánh đây, bố trí đây. Đó, bạn bố trí thì nó khi mà bạn chạy qua bên tướng địch nhiều thì bên đó thì mình sẽ thắng ha. Đó, quăng bom cho tôi mình trì đầu tiên đi. Đó, bạn click đây là đó. Thì nó bạn chạy qua bên kia nhiều bạn thắng thôi. Pháo binh là sao? Lít vô bạn lít bạn điền vô, bạn đứng sát ở đây bạn đi nhanh nhanh. Còn đây là mình 7 ha bạn, 7 mình không cho địch đi qua. 7 mình cho địch đi qua, không cho địch đi qua. Bạn chơi thử thì bạn biết cái tính năng là cái gì mà công đi 3 điểm đúng không? Bây giờ thì bố trí thêm một số tinh trì để nó bố trí ở đây, nó bị nó không cho chạy qua. Còn ở đây mình cho nó chạy qua, nó đang bố trí tạo được hết. Đánh này mình ít đánh các bạn, nó mình ngoại diễn đó, đánh cái vị trí bây giờ mình còn 5 điểm cho cái tăng nó tỷ lệ tấn công. Mấy ông như tiêu phu không bắt đầu mới đi cho mấy ông quân bơm nó cùng cho nó tiêu phu giữa rồi tạo được rồi, đây bắt bắn đại nữa sao? Đó, nó mô tả bằng tiếng tạo rồi. Thôi độ di chuyển lại đi thêm nữa coi, mình chưa tại mình ít đánh này là mình ít chơi lắm. Thêm là bắt đầu thêm những đơn vị nè, coi di chuyển của mình, ví dụ mình thích thay thế di chuyển đó là đổi qua không, hay đổi qua đổi vị trí là chân cũng đây là xóa tất cả, đây là xóa từng cái, đây là xóa từng cái, nó tự xóa luôn. Thêm lại cho nó vừa đủ hết cái điểm ha. Rồi xong mình bắt đầu đó, đầu đó quân mình đây, bắt đầu là mình bấm play nha bạn, đây bấm play cho này, còn đây tiến hết lên đó, cho chạy lên đó, bấm play đó, cho chạy lên tấn công. Chip màu này bấm chậm quá, bên nào qua nhanh mình đã thắng, đó bạn coi nè, bên nào qua nhanh mình đã thắng, chích ra nó chạy nhanh quá. Mình cũng qua mới nè, mình vô mình tung mình trì đó, mình tung bên nào hết máu nhiều mình đã thua. Mình
có quả, quả trong nó chơi chung, nó chơi nó cho chung mình tiền nhiều nhỉ. 114 mình 110 chết một mình thiêu rồi, mình thiếu ai qua hết rồi. Bên kia qua hết rồi. 113 110 rồi mình thua 110. Chưa, mình còn 110 9 8 3 hay lắm, thắng rồi bạn ơi. Máu 103 mình máu 106, mình nói mất máu nhiều hơn. Nó còn quýnh gì nữa cha, trời ơi chưa chịu hết giờ thì nó có thời gian trên đây nè. Đó, vậy là trận này mình thắng không, mình thắng ha, yeah là đầu tiên thắng rồi. Đó thì cái ông này ông bị mất MM thì coi như mình đã tiết kiệm được. Ông này không ra trận, 44 binh. Đó, thực ra đây là tổng số binh của họ là 60, bên mình là 120 binh, mình 5 tướng, 5 thủ tướng, 5 tướng, là mình có 2 tướng thôi. Tuy nhiên ông này đã bị chết rồi. Thì hiện tại là chỉ có toàn quân này chỉ có 30 binh, mình lấy quân chủ ra trận tác chiến này. Ở đây là tuyệt chiêu khi mà đầu trận, tuy nhiên không có gì hết trơn, tại mình chưa có gì hết. Rồi mình có như là phục binh hay gì đó vân vân. Tiên thi trận hình nè, nó có nhiều trận hình bằng lít để đó, nó ra nhiều trận hình ha. Tuy nhiên mới ra thì Quang Vũ đã có tiên thi trận hình này cộng 1 các bạn, cộng 1 sức công kích cho quân địch nha. Còn lít đây cái lít cái thấy không, ở đây là cái hình ảnh là con tướng nằm sau quân sĩ, còn lít đây cái con tướng nằm trước quân sĩ. Đó, muốn quýnh nào quýnh. Rồi ok, cho Quang Vũ nằm trước quân sĩ luôn. Rồi lít bắt đầu chiến trường tiến công. Đó, mình thích cái chỗ là nó cận chiến, bạn có thể điều khiển tướng lính đâu đầy đủ. Đó, đứng lên đây thì bạn coi theo bản đồ nha. Đó, bản đồ bạn thấy hai bên đó, bạn coi nhìn đó, giờ rất là rõ đó, đánh hai bên. Rồi đó, Quang Vũ ha. Bây giờ thì bạn lít cho màn hình thì nó sẽ đứng lại, nó không chạy nữa. Tuy nhiên để bạn điều khiển ở trên đây là điều khiển của tướng ha, lên xuống lùi tiến đứng im ha. Nó tương ứng với bàn phím, ví dụ bạn có thể là W A D A S là D là đúng, lên lùi xuống D S, còn chữ E là đứng im nha bạn, chữ E đứng im. Đó, còn đây là điều khiển binh sĩ ha, nói sơ sơ là bạn đã biết rồi, tiến lên binh sĩ gì đó. Vâng. Rồi tiếp theo là tiến tướng, đây là tiến binh, tại vì hiện tại bạn chỉ có một đạo binh thôi. Tuy nhiên thì sau này bạn chơi lâu thì bạn sẽ có rất nhiều loại binh chủng kết hợp với nhau, do đó thì bạn điều khiển từng cái nó rất là mệt. Do đó bạn sẽ đây tiến binh ha. Rồi bắt đầu là đây là tiến binh tiến tướng, còn đây là dừng tất cả luôn, đây là tiến tất cả, tiến tướng tiến binh. Rồi ở đây là rút lui, đánh không được là rút lui hết binh ha, rút lui. Còn đây là tấn công, đây là gọi là tử chiến các bạn ha. Bạn bấm lúc này coi như là bạn chiến cái chết thôi, thắng thì được, còn thua cũng thua luôn. Đó là tấn công, là gọi là tử chiến. Rồi ok, mình sẽ chờ mà thấy cục này chạy không, cái cục mana mình khi mình có được một chiêu chơi đâu cho chỗ này. Đó, hiện tại một tướng là một chiêu là một tướng trên này, còn đây tinh là hai tướng hay gì. Bạn đi từ từ cao bạn sẽ thấy được. Rồi địch thấy chưa. Đó, tại sao mình cho nó lại gần, tại vì là mình có huyền băng trảm, mình có một cục đầu Quang Vũ chơi tuyệt chiêu huyền băng trảm này coi. Đó, Quang Vũ chơi nè. Đó, bắt đầu phải không, hết binh ha, ông còn 6 binh rồi, đánh gì nữa. Bây giờ tấn công. Đó. Rồi bao nhiêu bấm một tới. Không này do công yếu lắm, cho mình Quang Vũ lên đánh là hết binh ha. Binh Quang Vũ cũng khá mạnh, ông Dung không bạch đó. Đây là ông này nhà cũng Dung đây. Dung này đâu. Đó, Quang Vũ được nội tại rất là mạnh, ông Vũ này, ông này nè, do công của bạn này chắc bị đòi chết rồi nữa. Rồi rất nữa. Rồi đó, không Dung bắt ông không? Muốn bắt thì chúng ta sẽ bắt ông. Thôi thời gian đầu hỏi ông chiêu hàng không, chắc không lời chuông, không được bắt giam không đi. Bắt giam không? Hồi nãy bạn thấy cái nhà tên Khổng Dung đúng không, mà bắt giam cái ông tướng sói luôn. Rồi bắt đầu để mốt mình chiêu hàng bên mình thì mình sẽ tăng quân thêm, tăng tướng thêm. Rồi đây Khổng Dung đó nè, thông báo là Khổng Dung đã không gọi tung tích. Thái thú Võ Ấn kế nghiệp của Khổng Dung không, Võ Ấn Quốc kế nghiệp. Đó, lúc này cái nhà này sẽ thay đổi tên này, nó chạy về đây, nó chạy về thành không, Võ Ấn Quốc biến thành Võ Ấn Quốc ha bạn ha. Đó ok bạn, đó đơn giản thôi. Đó là bây giờ mình sẽ điều khiển, còn ở đây đơn vị như nào theo chút mình sẽ nói hết bạn luôn. Tuy nhiên thì cái chơi này là nó bình thường thôi, bạn bên một cái phe bạn điều khiển. Tuy nhiên thì cái hay ở chỗ game này là bạn có thể tạo riêng một cái tướng các bạn ha, tạo riêng một cái tướng luôn. Cái tướng ví dụ mình là chủ soái luôn, chứ không phải đi về một phe đâu hết. Cái hay rồi đó, thích thú đó. Rồi mình chỉ bạn cái cách chơi thứ hai ha. Rồi lưu lại game, lưu lại hiệu list
ổng vẫn lưu game ha. Rồi ở đây thì nó cho mình chỗ lưu là tới mấy chục chỗ lưu, bạn chỗ nào trống bạn lít vô thôi, bạn lưu thôi. Còn này là bản cũ nữa. Mình lít vô lít đại đi, rồi lít. Rồi tiếp tục bạn sẽ lưu, rồi nó lưu lại các bạn. Rồi xong lưu lại. Và bạn muốn chơi lại thì bạn lát lại, em lát lại cái game này, lát ít vô chọn cái hình ảnh mình đã lưu rồi lát lại. Đó, tuy nhiên thì mình muốn chia sẻ bạn cái cách mà đây giờ chuyển qua main ha, chuyển qua main đi, chia sẻ bạn cái cách mà bạn có thể tự tạo một vị tướng riêng cho mình luôn. Rồi lúc đó bạn sẽ tạo một vài cái vị tướng khác sẽ đi theo mình là một người ở một cái thế trung lập luôn. Mình sẽ cầm binh đi đánh tất cả các thế lực khác và thống nhất Tam Quốc các bạn. Đó cũng giống như sau này ba nhà Tào Tháo, Lưu Bị với lại Ngô, ba nhà đánh nhau, cuối cùng cái thế lực thứ tư lại là người thống nhất Tam Quốc, đó là các bạn biết nhà nào không? Đó là Tư Mã Ý rồi anh ha. Đó chính xác là Tư Mã Ý đây, Tư Mã Ý đây, Tư Mã Ý là dòng họ cũng rất là mạnh ở bên khu vực Tàu Ngụy ha. Thì sau khi chết hết rồi, ổng là người thống nhất Tam Quốc ha, cùng cả già chết hết đây, mặt tử bố là ông này đây. Đó, rồi bạn click đây tạo tướng hả bạn. Đó mình thích chơi này, mình phải đưa hình ảnh mình vô trong này, các bạn thấy không? Đó tướng tạo đó, hình ảnh mình đó giờ nó hấp dẫn hơn bạn ha. Giờ mình sẽ xóa đi, mình sẽ chia sẻ bằng cách tạo ha. Xóa đi một tướng đi, tướng này nó khỏi phải cũng được. Rồi bây giờ mình bấm chữ thêm tướng các bạn ha. Đây thì thêm tướng thì bạn có thể chọn nam hoặc nữ ha. Đó ví dụ mình chọn nam tướng đi. Đó, đây là họ tên, mình chỉ điền trong hai ô này thôi. Còn đây là tự là ký danh mình là tên gì ví dụ được, giờ mình đặt họ Trương, Triều Đại họ Trương ha. Cách nhưng mà nó chỉ có được 4 ký tự nha các bạn nha. Đó 4 ký tự vô cách là 4 ký tự rồi. Đây R dấu chấm cách 4 ký tự. Còn ví dụ như là Tân Long, Trương Long đi này, Long ha. Đó còn tự gì mà không ghi còn không ghi thôi, tự ví dụ như thứ tư ví dụ vậy. Đó thứ 4 đó, rồi bạn có viên nguyên gì mất thôi. Đó, rồi hình ảnh đây, bạn click hình ảnh đây, đây có rất nhiều hình ảnh, bạn thích bạn chọn nào bạn chọn nha, rất nhiều hình ảnh đó, rất nhiều hình ảnh, bạn chọn này đây. Đó, rất nhiều hình ảnh ha, bạn chọn ai bạn chọn. Nhà Quang Vũ còn trẻ nè, chị Dân còn trẻ nè. Đó rất nhiều không? Đó rất nhiều hình ảnh bạn muốn chọn. Rồi còn nếu như bạn không thích cái hình ảnh này, bạn hãy tùy chọn đây. Thì lúc này nó có những ô trống đây nè, ô trống. Bạn thích cái ảnh nào thì bạn có thể đưa vào đây ha. Cái này thì nó đã có nhiều á, lắp hết. Đó bạn click đây, rồi bạn chọn hình ảnh ha. Rồi nó sẽ chuyển bằng đến việc một tin nào đó để kiếm ra được hình ảnh của mình không được. Việc đường dẫn tới cái hình ảnh của mình đó, cái ổ đĩa nè, mình dọc việc cái hình ảnh của mình chọn một hình ảnh nào đó ha. Mình chọn bất kỳ một hình ảnh bạn thích. Đó, ví dụ chọn hình ảnh nhóc này đi, nhóc này xấu quá. Chọn hình này đi, đó hình này dễ thương nè, rồi ok. Mở lên, rồi ok đó, bạn chọn một ông này là vị tướng nha, bạn bấm tiếp theo. Nó sẽ vô một cái hình ảnh thấy giờ đẹp không? Đó là mình trở thành vị tướng mới là mình cảm thấy rất là hứng thú. Còn ở đây thì ở đây là vũ lực với trí lực nó chia ra, thì nếu bạn muốn chọn tướng mà đánh luôn á thì bạn chọn là vũ lực. Còn nếu không thì bạn muốn một quân sư hỗ trợ mình đó thì bạn chọn trí lực cao hơn vũ lực. Tuy nhiên thì cái thông số này nó sẽ cho bạn random bạn lít con cái con số này thay đổi ha, lít random nó thay đổi thấy không? Đó nó nhảy hai con số thì bạn muốn chọn sao mà cái chỉ số cao nhất là khoảng 140 cộng 2 cái chỉ số 140, thì đó mình sẽ phân phối riêng bạn. Thì cứ cộng 140 là cái chỉ số cao nhất đi, rồi mình muốn phân phối riêng thì mình phân phối riêng, chọn random. Ở đây ông này trí lực cao vũ lực nè, này mới có 120 chưa đủ mình chọn công chưa mạnh mắc nhất đây. Giờ mình đang chọn một cái chiến tướng đây, 95 cao nhất. Tuy nhiên thì 95 mà cộng với này chỉ mới 134 thôi, 134 thì chưa mạnh đâu. Đây nè, gần tới rồi nè, đây là 138 bạn, 138 vũ lực 90 ha, 138. Giờ ở đây là phân phối ha, bạn có thể bạn có thể dụ như nếu này 95 cái mắc maximum rồi, bạn hãy phân phối thêm cho trí lực cho mình. Đó là 68 là cũng mạnh nha các bạn. Nếu bạn 68 bạn hãy tìm tiếp
Đó thì ở đây mình chỉ sơ bạn số 68 đây bạn biết thôi, thì đây nó tương ứng như vậy. Số chiến lực sẽ tăng tương ứng với là mana, cái phần mana với lại cái phần vũ lực của mình. Đó ở đây 135. Đó, rồi bạn tiếp tục bạn đây là bạn nếu bạn chọn xong ha, cái 68 cũng mạnh các bạn. Rồi bạn chọn đây là hình ảnh tướng ha, tướng mình. Đó, mình thích ông nào mình cái hình ảnh này khi nó hiển thị lúc mà mình đi ngựa. Đó, đi ngựa. Tới chích một. Ôi ơi quên, tiện bấm lộn cái mất tiêu tiêu. Trung Long. Hình ảnh này đây coi một chút bấm lộn. Mất tiêu rồi, phải làm lại đó, làm lại đi. Làm nhanh, dạ dạ. Mà cách mới coi cái mất tiêu rồi. Trung Long ha. Bây giờ chú Tư đi, chú Tư rồi. Thôi, tại nãy ấy rồi, thôi mình tạo một cái nữ tướng đi ha. Rồi tiếp theo là mình chọn nữ tướng ha. Ví dụ mình chọn chương, ví dụ như chương gì ta, chọn chương Kiều đi, chương Kiều này không bỏ dấu được nha bạn nha, này không bỏ dấu nha. Đó, chương Kiều đó, ví dụ rồi chọn là Kiều Nương như vậy, Kiều nữ ha. Khỏi ký tự được rồi hình ảnh. Xong chọn nữ tướng đi, chọn nó khác rồi. Okay. Đây những hình ảnh nữ tướng thích người nào chọn cái đó ha. Đó, rất nhiều người đẹp, thích người nào đẹp thì mình thích đi chung chọn. Rồi chọn bé này mặt dễ thương ha. Rồi tiếp theo còn bạn không thích hình ảnh thì bạn cứ đi vô tùy chọn, mình chọn ảnh thôi ha. Còn mà bạn có thì mình chọn ảnh nữ mà. Rồi chọn một cô bé này đi ha. Rồi cái này đi. Rồi Thiên Kiều. Rồi tương tự bạn chọn đây là cái đợt ví dụ quân sư đi, đây là vũ lực có nhiều rồi, chọn mình là quân sư đi. Hay bạn chọn hai chỉ số tương đương cũng được, nhưng mà tổng hay là 140 nha bạn, 140 sẽ mạnh. Chưa mạnh 140 cho chỉ số hai người ngang ngang nhau đi, nó không giỏi về cả hai luôn, trí mưu trí và sức đánh luôn rồi ha. 9543 này tới 100 cũng 168 đi học vậy. 120 mấy. 120 30 90. 95 41 130 mấy à, chưa mạnh đâu. 100 này cũng 137 không ạ? 137 ha. Còn 3 chỉ số nữa cũng được đi. Đó mà 86 dù vũ lực cũng mạnh ha. Lên mọi người tăng lên nữa cho 90 đi. 90 vũ lực. Rồi 90 lực tăng lên ha. Tăng lên. Rồi ok. Rồi. Đây đi 72 đi. Rồi phụ tướng thì mình chọn bất kỳ một tướng nữ nào ha. Áo màu xanh. Mình chọn áo màu xanh đi. Xanh, cô bé là áo xanh. Rồi cô bé áo màu xanh đi cho nó giống nhau. Rồi tiếp theo bạn qua bạn chọn kỹ năng. Thì quân sư thì mình có thể là chọn kỹ năng, ví dụ đây là những kỹ năng tiêu biểu, ví dụ đây hồi máu, ở đây là quyết ba đao là mình lấy lên nguyên một cây quyết ba đao bạn, để cái này tăng mình vũ lực sức mạnh và quýnh ra cái thuyền, quýnh ra băng nó nổi lên xung quanh là tướng địch của chết các bạn ha. Để mình cho con quân sư thì cho hồi máu. Tiếp theo là tuyệt chiêu là chiêu đằng long giáng long các bạn. Thì những tuyệt chiêu này thì mình có thể là học được hết nha bạn, học được hết trong quá trình mình đánh trận luôn, là mình phải học được hết luôn. Đó, do đó mình đừng có lo. Thì mình thích thì mình chơi đầu trận mình sẽ lợi thế hơn, tại vì đầu tiên những tuyệt chiêu nó phải hai hồi máu cho tướng, hồi máu cho mình, hồi máu cho tất cả đồng đội luôn. Đó, thì mình giờ này quân sư mình ấy vừa quýnh thì mình chọn cái mệnh lương thuật là hồi máu ha. Còn dòng giết ở đao lên, còn đây là con huyền băng trảm là huyền băng huyết trận là chạm là lúc mà bạn ra nãy Quang Vũ có một chiêu huyền băng trảm nó giống như vậy thôi. Rồi ok. Tuy nhiên này phân phối mình chỉ còn 2 thôi bạn nha, nó chỉ trong 8 thôi.
Kỹ năng, còn cái kỹ năng này là lúc mà bạn trước khi ra trận luôn thì bạn sẽ bài binh bố trận thế nào đó, bạn bài binh thêm những cái củ lộc giác là giống như là những cái đồ chặt, những cái thanh gai đồ nó chặt tướng địch đi tiến công ha, tại quân địch nó nhiều lắm, do đó thì làm những thanh gai đó thì nếu ban đi thì bị chết lính bớt, tiêu hao bớt lực lượng. Rồi đặc tính ở đây thì nó có nhiều đặc tính cho cái tướng, ví dụ quyết đấu, nghĩa là trong quá trình đánh trận đó, thì nó sẽ tăng tốc độ đánh cho tướng mình. Còn kỹ thuật là tăng tốc độ cưỡi ngựa cho mình ha. Trung tâm là mình tăng cái tỷ lệ trúng mục tiêu, quýnh như cái nào là trúng, xác suất nó trúng nó cao hơn. Còn có cái lúc quýnh hụt nữa, quýnh hụt có nghĩa là bạn quýnh vô bằng mà không nghe cái chữ chít, không nghe cái từ đó là quýnh coi như là hụt nha, nó không có làm tiêu hao máu địch. Lãnh tiễn là vừa ra trận mình phóng một cái phi tiễn vào tướng địch làm gây mất máu địch thôi. Còn đó là vậy. Phóng này nó có cái gì nè, có cơ hội trong trận chiến đấu nè, phóng tên bắn địch ha. Đó, cơ hội trong chiến đấu nè, phóng ra tên địch đánh kích cũng giống như vậy đó. Lãnh tiễn là giống như trong quá trình trong trận mình đánh lính đó, mình phóng đi tiêu chết lính. Còn cái này là đoạn kích, mình nhớ là nó phóng thẳng trực tiếp vừa ra là đoạn kích, là vừa ra là nó phóng một đoạn kích vô thẳng vô tướng luôn ha. Đó, còn ở đây là mình kiếm thuật thì mình sẽ sử dụng cái, nếu mình đấu kiếm sử dụng kiếm, mình sử dụng kiếm thuật, mình sẽ sử dụng kiếm thuật thì mình sẽ tăng cái sát thương từ kiếm lên đối thủ ha. Tương tự tăng phiên, tăng sát thương phiên, tăng đao, tăng thương, tăng sát thương bằng thương ha, cung cũng vậy. Đó, xung thành, xung thành là có nghĩa là mới vừa ra mình sẽ có một đoàn xung thành trì nó sẽ chạy lên hóa thành. Còn kiếm quyết này nó sẽ tung những cái tuyệt chiêu cho mình khi mình học cái này tăng lên, nó là học nhanh hơn cho mình ha. Còn triệu hoàng phi ưng là những con chim ha, khi mà bạn ra trận sẽ có những con chim nó bay, nó đánh đi trận trước. Cũng còn cơ quan yêu binh là cũng vậy, là những cái con quái thú rồi nó lên. Còn cơ quan binh thao tung gì ở đây nè, thường gia các công binh đưa ra trận là có những cái cơ quan, những cái người gỗ rồi, người máy gỗ rồi lên ra trận trước ha. Đó, hồi xuân là giống như là hồi máu gì đó, tự tin là như là tăng cao cái kỹ năng hơn. Bây giờ mình sẽ thử. Rồi tiếp theo binh chủng thì đây bạn mới vô bạn sẽ được binh chọn 4 ha. Đó là chỉ bình thường thôi, chẳng gì hết. Thích trương cung thì bạn chọn cái tướng này, nó có điểm hết trơn, bạn mua nó. Tuy nhiên thì mình sẽ chọn của nương, binh chủng rất là khá mạnh các bạn ha. Trong cái của nương này lên cấp thì nó sẽ chiêu dụ địch, vừa đúng như chiêu dụ luôn. Đám nữ ha, nữ tặc. Rồi xong rồi đó, rồi chọn xong ha. Chưa hình trận nữa, hình trận thì bạn thích đây. Khi trận hình thì bạn cộng câu hình trận này bạn nhận được hai lượt công kích phòng ngự nha, rất là mạnh nha, 22 điểm số nha bạn nha, rất là mạnh nha, ngon nha, khá mạnh. Trương Phi mới ra có cái câu hình trận. Đó, rồi mình đã hết điểm rồi, ok, mình chọn nương mấy cái hai đặc tính này, ok, rồi bạn chọn tiếp tục các bạn. Đó thì bạn sẽ được tuyển thêm đây nè, đấy, Trương Kiều, Trương Long, Trương Đỏ, mỗi vị tướng đều có những cái chiêu để có đặc tính tu tình, tu tính. Đó, cái đặc tính chỗ tu tính này là mình chưa có thử nha. Hồi xuân thử nhưng nó cũng không thấy hồi mà không biết nữa. Rồi lùi ha, rồi xong rồi đó bạn tạo xong ha, tại những cái tướng rồi bấm lùi. Rồi tương tự bạn dẫn vô game mới, rồi xong game mới tương tự bạn chọn mất hơi kỳ, thích nào chọn đó thôi, chọn một tướng đi. Đó, rồi tiếp theo, rồi hồi nãy là bạn chọn cái vua trên đây đúng không ạ? Còn ở đây mình không thích những vua này, mình chọn vua mới ha bạn ha, vua mới đây. Rồi vua mới thì trên đây mình sẽ chọn ai là người lãnh đạo ha. Đây mình chọn Trương Long là người lãnh đạo ha. Đó, Trương Long là người lãnh đạo. Rồi đây, rồi bạn bấm tiếp tục. Rồi tiếp tục, ở đây thì nó hiển thị những cái vị tướng, mình có thể chọn nhiều vị tướng ha, chọn một, chọn nhiều đó. Kiểu Trương Kiều đi chung mình nè, Trương Thùy nè, Trương Vi nè. Đó, hôm nay là 3 nữ không kìa. Thùy Vi. Rồi mình chọn cho mình Triệu Bảo đi, rồi đó 3 người, rồi bấm tiếp tục ha, tiếp tục luôn.
Thì lúc này thì sẽ chọn thành các bạn ha. Đây tất cả các thành màu trắng trắng này là những thành mà chưa có ai ở đây. Ở đây là phe thế lực của Hứa Xương nổi tàu háo rất là mạnh, do đó thì mình chọn đây thì áp lực tương đối khá nhiều. Mình chọn Thương Dung hay mình chọn Bạch Đế Thành đi. Mình chọn Bạch Đế Thành đi. Rồi chọn Bạch Đế Thành, chọn Bạch Đế Thành đi. Rồi ok, Bạch Đế Thành ha. Thì ở đây nó có cái chỉ số, ví dụ Bạch Đế Thành hiện tại là 98.000 dân số ha. Đó, mình dân số nhiều thì mình có khả năng mình chiêu mộ nhiều, mình tạo tiền nhiều. Đây đến 134.000 Thương Dung để chiếm 134.000 các bạn. Rồi thôi mình chọn Thương Dung cũng được, chọn Thương Dung đi, chọn Thương Dung. Rồi bấm tiếp theo ha bạn ha. Rồi tiếp theo bạn chọn màu sắc, thích màu nào còn đó, còn nâu. Rồi nhấn nhận đi. Rồi xong, khó thêm tướng lịch sử không. Rồi tiếp tục. Xong rồi ha. Đó, rồi xong đây, thấy chưa, bạn ra bạn là một cái vị tướng trong thành, mình đang ở thành Thương Dung ha. Mình phải coi xung quanh mình là thế lực là ai các bạn ha. Khoan bỏ đây cho nó dừng lại đi, dừng cái thời gian lại. Đây hiện tại là thế lực của Lưu Biểu năm đây 140 quân. Hiện tại là mình có 100 quân các bạn. Kế bên mình là đây Trương Lô 160 quân. Đó thì thôi tạm thời mình, tại vì mình cần đến chiếm mấy quan ngãi nè bạn. Mấy quan ngãi này mình sẽ chiêu mộ binh sĩ nhiều hơn để giúp cho mình đánh trận tốt hơn các bạn ha. Còn mấy thành này ít quân sĩ nào vô lắm, cũng có nhưng ít lắm, sau này nó mới nhiều. Rồi bây giờ mình sẽ đưa được Trương Long cho Triệu Bảo canh đây đi. Trương Vi, Trương Thùy, Trương Kiều đi luôn. Rồi Trương Bảo như có võ công 96 nè. Tại vì Trương Bảo mạnh để cho ở nhà đi lấy chút xíu tiền đi. Rồi xuống thành, mình xuống cái thành này đi, xuống thành chiếm giữ cái thành này để mình tạo quân nhiều hơn. Đánh thành Trúc Dương nè, Trúc Dương quân, Trúc Dương quan ngại. Rồi kéo xuống, đó mình kéo xuống ha. Lưu động đó, thấy không, mình vừa kéo cái là cái thằng Lưu Biểu nó lại nó đánh mình liền không, nó đánh chính mình liền không. Tuy nhiên thì trong quá trình đó nó đánh mình, nó lại bị sai lầm ở chỗ là nó bị bỏ nhà. Nó chỉ còn 30, bạn nhớ theo dõi tình hình chiến tự liền nha. Cái đó lúc này mình sẽ không chiếm thành này trước, mình sẽ quay đầu quân lực, mình đánh vô đó nha, đánh vô Tương Dương Thành, nó lít vô, nó lít chục trái vô đam quân này, còn lít chục trái còn kéo vào lít vô thành. Rồi ok, mật không cho dừng cái này, bằng lít vô cái chỗ hệ thống này nó mới dừng lại nha bạn. Rồi bây giờ bạn thả lên nè, nó chạy nè, đó giờ nó chạy nè, nó chạy không đánh vô Tương Dương Thành trước đầm đó, nó đánh lên đây thì Trương Bảo mình đó mình đánh vô trước đi. Rồi ok, công kích. Rồi mình hỏi đánh tay đòi không, nó đố đánh. Rồi hỏi này chơi chọn khối không, cho Trương Kiều ra hỏi chơi chọn khối không. Ơi này chơi ta chơi chọn khối ha, khối thì mình chơi chọn khối thôi, để mình biết cách phối hợp mình thắng trận thôi. Bây giờ 34 điểm ha, chọn gì đây, mấy cái thằng mấy xung hình trì đi. Chọn xung hình trì đây. Chọn xung hình trì, chọn xung hình trì bằng lấp lít cho nó cái là nó mất nha, để nó có xung hình trì. Ít hay có con xung hình trì này mình chọn đây. Mấy ông nông dân nè, tiếp theo nông dân. Chọn nông dân tự nhiên đi đánh. Mình chọn thêm mấy thằng quăng lựu đạn các bạn. Rồi đây chọn củ ma gì là đó, mình chọn nó lại. Mình chọn lại. Còn 10 chọn mấy cái quả đi, lửa đi. Mình chọn nó lại các bạn ha. Phía sau lưng thì mình chọn mấy ông nông dân này đi. Còn dưới hai ông này mình chọn hai ông nông dân ở đây hơi bị lủng phải. Mình chọn nông dân ở đây, ok. Mình chọn này để đây. Tiêu diệt quân nhiều hơn. Rồi ok, và bắt đầu bạn ha. Nãy nói sơ ha. Rồi bắt đầu vô, bạn nhớ bấm nút lay liền nha. Đây bấm lay đây, bấm này. Bấm hết lay, bấm lay chỗ này nha. Rồi là cho tấn công lên. Bạn coi không, nó chặn lại, nó giảm thời gian nè, để có thời gian. Đó là cái số lính qua nè,
Đó mình qua không, mình qua quá trời không. Đó thấy không, mình qua mình được hai hàng lính qua, có hai hàng lính qua đó mình chạy qua không, một cạnh đó không, máu nó bị tiêu hao, nó còn có 106 máu à. Đó 5 thằng xếp bộ bên đây qua 4 thằng rồi, 4 thằng bên đây cũng qua nhiều thế. Ô bên đó nhiều qua nhiều vậy, ô 8 thằng rồi, ô mình đã chìm chưa qua nữa, chào. Mình quên bị lủng chỗ này nữa ác. Đó nó là dùng cái này là ông này ông trận, ông 21 con à, ông giờ ông thắng mình rồi bạn. Hồi nãy mình thắng giờ ông thắng mình rồi. Nó bố trí mọi người bố trí một cái lực lượng riêng. Đó chạy qua bỏ 38 người luôn kìa. Rồi ok đó, ông thắng mình rồi. Thôi mình đánh trận này rồi mình vô tác chiến ha, rồi tác chiến. Đó làm mẫu cho bạn coi thôi. Nói trận hình không có, còn đây là bằng lít ha, coi tướng phía trước. Okay. Mua lượt đó nó có thuốc hành trị rồi, đó mới ra rồi vô bố trí, bạn bố trí thuốc hành trị thì bạn bố trí đây, nó gần cái quân mình để nó lên nhanh hơn, để nó chết mình. Rồi ông mình mới vô mình chỉ có trọng bố thôi bạn. Đó nó sợ mình, bắt đầu nó mình cho bộ công kích lên, bấm tiến binh cho nhanh. Rồi vậy là đây thuốc hành trị là phá thành ha. Mình đứng lại gần này, nó mình cho binh sĩ lại gần này, nó dập cũng chết á. Mình coi hình này. Mà coi là bản đồ bạn biết không, quân này trên nỏ nha, nỏ này bạn đừng đứng từ xa, đứng xa nó bắn mình chết, mà mình phải áp sát nó, mình cần cách áp sát nó để nó ra các bạn. Dừng bên lại ha, để còn có tuyệt chiêu nè, có mana nè, diện xích thôi, đốt nó. Đó nó bị cháy các bạn, nó bị cháy. Đó bây giờ mình võ công tới 95, mình võ công có 2 cho nó chết đi rồi là mình để cho nó đi rồi nó còn 20 binh nữa không, nó còn 20 binh. Rồi cho nó chặt đi đây, khi việc chơi khi dọn này ông đi ra cũng việc cũng nhiều, 15 binh rồi không, con anh chị khá mạnh luôn, cũng đi ra rồi đó, tấn công mình bấm tiến binh ha, rồi tiến binh. Rồi mình chạy xuống bấm con tướng này, bạn đè phím S đi xuống đây tới tìm kiếm trong ngang tướng á, em tiến tướng mình quýnh nó nhanh hơn, mình tiến tướng, còn không mà bấm binh cho bấm xuống cho binh chạy tướng mình là bấm tới là đẩy nó chạy vô, bấm dừng binh, rồi đứng này đánh rồi chết queo đó, rồi chiến thắng. Đó rồi mình hỏi là chiêu hàng đi, chiêu hàng tại nhiều người thì mình bấm chiêu hàng tất cả cho nhanh nha. Đó còn đây là mắt giam, đây là chặt đầu, còn đây là phóng thích. Đó rồi hỏi chiêu hàng, nó đối chiêu hàng mắt giam đó, sau này mình phải thuyết phục nó sao. Đó mình được một thành thương dụng, chích mồ thành này nó đánh chân bảo rồi, chích mồ mình chưa kịp ấy luôn. Ông này ông 24 quân rồi, giết ông luôn, kia hai lực lượng chân bảo ra trận luôn, giết luôn, quýnh luôn. Đó nó tấn công thành mình lại rồi đó, nó tấn công thành mình thường dùng mình ít binh cái nó quýnh liền. Đồ này là trường thương, ông này đi sao bây giờ cho ông quýnh lại, cho ông quýnh vô thành tôi quýnh mình ra. Bây giờ mình lộ tình dễ xíu đi, quay lại cho nó quay một lần rồi bấm dừng rồi nó chạy đi. Kéo bên này nó quýnh mình nè, bên này bên thủ thành này không có cửa. Nó cho hai lực lượng trước, nó hai bên bị giảm bình này không, coi trường bảo có thực chi có nè đằng long nè bạn, giáng long nè bạn, coi thực chi giáng long luôn trường bảo nè. Hay cho chết rất nhiều quân sĩ không, nó gom lại một quốc tiêu qua là không còn giờ, nó còn 11 binh rồi. Giờ mình ông tiến công bằng bấm đè phím D để cho nó chạy ra, nó giết mà ông trước, mình có 29 mà 29 giờ còn 231 giờ còn chứ ông trước, khi mà chơi cung đó, khi mà ông chết đi dù cho tướng còn binh còn nhiều vẫn thua nha. Rồi xong chiến thắng. Lưu Biểu tập kích Thương Dung. Rồi tuy nhiên ở đây là tới 143, con mình ông này 19 thôi, chạy đi.
đông quá bỏ chạy. Mình bây giờ thời gian đầu mình cũng giảm cái khả năng bỏ chạy, rút quân. Bỏ chạy thì mình bấm bây dừng này nha, để nó chạy. Bây giờ mình chạy thẳng về Trúc Dương Thành luôn. Đó, mình điều quân qua, mình cho một người thủ đây đi, mình cho Trương Vi thủ đi, Trương Vi thủ đi, kéo Trương Long, Trương Thùy, Trương Kiều về. Đó, bạn thích nè, bạn nhớ nha, nó có ở đây có chữ tù nhân, list tù nhân nè, đó này mình mới bắt Hàng Tung, ví dụ như list vô Hàng Tung dẫn nó về thành luôn, dẫn qua thành này luôn. Mình coi cái thành này thành chính, mình đi thành lấy quân chính mà rồi xong mình bỏ ra cho nó chạy. Đó, bạn dễ điều khiển ha. Đó, giờ đây là Tâu Triều các bạn. Tâu Triều thì cái đầu tiên đó là Phong Tước. Đó, Phong Tước thì hiện tại là chưa có. Đây là hiển thị chức tước nè, list đây cái thì hiển thị đây, chức cao nhất là thừa tướng ha, đại tướng quân ha. Đây là hai chức thì khi bạn tăng được chức này nó sẽ tăng vũ lực cho bạn, hay thể lực tăng 10 không, kỷ luật không, vũ lực tăng 7 không, trí lực tăng 2 không, đó nó tăng cho mình thể lực không. Đó, đầu tiên quân sĩ không có tăng gì hết, đó bằng lên mình sẽ tăng cho mình những cái vũ lực này ha. Đó, tiếp theo đó là thu hồi chức, những người nào chức mình ghét là thu hồi, dở bị mất thành mình sẽ thu hồi chức. Còn hai là thăng chức chung nè, bây giờ ví dụ như khi mà nó có thưởng này mình chọn hết, ở đây là mình thích chọn đây là thăng chức tối đa, là bao gồm có thăng chức tước với lại thăng kỹ năng mới luôn là tối đa. Còn bạn thích tăng kỹ năng thôi, bạn thích là mất chiều của chiều thôi thì tăng kỹ năng thích này thôi. Rồi tiếp theo đó là chiêu hàng, thì quân địch nó hiện nay là có người nhưng mình chưa có quân sư để chiêu hàng ha. Khi có quân sư thì hồi nãy bắt được một thằng ấy, do cái thằng ấy nó đang quá trình mà dẫn giải tù binh trên đường về triều, do đó thì cái tù binh nó không hiển thị nữa ha. Còn nếu mà nó có một cái thằng nó hiển thị tên này, mình phải lít chiêu hàng. Mình chiêu hàng nó không được, mình uy hiếp nó, tra tấn nó, nguyên nhân là cái như mình tặng tiền tặng thưởng nó dụ nó đó. Đó là mình phải tặng tiền nó để nó chiêu hàng mình. Còn két đem chặt đầu, đem lít chặt đầu, chặt cái trục xong chết tướng nó, mất tiền mình tự. Lập tướng hồi nãy bạn thấy Khổng Dung á, hiện tại Trương Vi đã lên chức mà hàng cao nhất là Thi Lan. Đó, bạn muốn lập tướng có nghĩa là ví dụ hiện tại là chiều mình là Trương Long đúng không ạ? Giống như nãy Khổng Dung á, khi mà bị chiều Khổng Dung bị bắt rồi thì tất nhiên nó sẽ thay thế người khác lên. Còn mình lập tướng thì mình sẽ ổn định hơn tình hình quân tình hơn, nó sẽ không bị loạn quân tình hơn. Ví dụ như những cái sĩ khí khi mà mình không lập tướng vậy, khi mà mình tướng Trương Long bị bắt rồi á thì nó sẽ tương đối nó không có gì hết, nó vẫn thay thế người kế nghiệp, thì nó sẽ chọn người nào có cái chức tướng cao nhất hay là cái công hiến cao nhất thì nó sẽ cho thôi. Tuy nhiên thì lúc đó mình cái chiều chính cái sĩ khí mình hay là cái lòng trung thành của tất cả quân sĩ ấy, nó sẽ bị lung lay, nó bị giảm xuống các bạn ha. Rồi bây giờ mình lập tướng trước đó. Lỡ như Trương Long có bị bắt trong cái trận đánh nào đó thì Trương Vi sẽ thay thế triều đại của Trương Long không. Đó là tuy nhiên thì cái quân số mình nó vẫn tiêu hao, nó không tiêu hao nhiều. Đó, còn ban thưởng ví dụ như đây những người vị tướng này mình thích ban thưởng này. Còn thưởng nhanh thì list cho thưởng hết, mình chọn đây, chọn thưởng hết đây, mình chọn ban thưởng ví dụ như đây Trương Bảo thắng một trận, tuy bị mất cái thành nhưng mà thắng một trận mình thưởng ban thưởng. Đó, Trương Kiều mình thưởng, mình kéo qua mình thưởng tiền đó. Rồi xong hết tiền luôn rồi, thưởng hết tiền luôn rồi. Ra thương mại đây, vô đẳng cấp mình mua những cái này nè để mình tăng vũ khí, đó tăng kiếm mua được một kiếm đâu. Kiếm này một tiền chích ra tiền thưởng nãy hơn hết trơn, không có mua được, chúng mình mua sao. Bộ thật là ví dụ như tướng hết lòng trung thành mình tăng cho nó cái này, nó sẽ tăng lòng trung thành hơn, nó không có phản mình, nó bỏ đi về phương khác. Đây bắt con kiếm nè, mà hết tiền mua rồi bạn, chút mua sao nè. Bắt con kiếm là luyện kiếm nha, mua cái này mình khoảng hơn 1 đao mua được cái bắt con địch. Cái DTT là thích để luyện vũ khí nha. Đó thì thích luyện vũ khí thì mình sẽ cho bạn coi sơ về vũ khí ha. Luyện vũ khí ở đây nhiều loại vũ khí lắm nha bạn, nhưng mà khi bạn luyện lên á, cái thanh kiếm mình hay là thanh đao thường mà đánh nó mới ngon các bạn ha. Ủa phải quật nó mất tiêu rồi ta. Này mình coi, này mình có cái tiêu tập những cái loại vũ khí.
Đây nâng cấp kiếm đây. Đó, đây là tất cả những loại vũ khí mà có sách luyện ha bạn ha, nhưng mà còn nhiều nữa mà mình có chưa tập hợp hết đâu, nó tương đối là rất là nhiều loại kiếm ha. Đây là chỉ riêng là có sách luyện thôi các bạn ha. Ví dụ lúc đầu mà mình sử dụng phát đao nè bạn, phát đao thì mình sẽ cấp 1 mình sẽ luyện lên là kích đao, đánh nó ra nhiều khí lực hơn, mà giết nhiều địch thủ ha, có thể hãy một phát một, nhiều lúc nó hãy một phát một giết cả mấy chục quân địch, cả trăm quân địch luôn, rất là nhiều ha. Đó là chuyện bình thường đó, khi mà võ công bạn luyện bạn càng quýnh tướng, bạn càng quýnh bạn càng võ công cao. Đây là kiếm đây, đây kiếm đó, đây là mấy cái màu đỏ là mình tô lên là nó có uy lực mạnh đó, quýnh ngon đó. Mình sẽ đao một kiếm, nãy là bắt con kiếm là cái này nè đó, mình luyện mình kiếm hai cái vật phẩm là thủy tiên châu lại cái quả châu này á, là trong quá trình đánh thành á, đánh cái thành ở những các khu vực địa phương nó sẽ có những đang có bán những cái này ha. Hồi nãy là mình thương mại là mua đây đó, lưu quan lên chậm lô thấy không, những thanh kiếm rất uy lực các bạn ha, mặt tà đó. Đây có thể thanh kiếm mình đang sử dụng hiện tại, mình đang sử dụng trúc kiếm nè đó, trúc kiếm có những nào kiếm liều luyện nhiều mình sẽ ghi ra riêng đây, xin mà cho bạn coi đó, này đây đó, từ trúc kiếm á, trúc kiếm thì bạn sẽ luyện lên tiếp đó, luyện tiếp lên ha, lên tiếp thành cương kiếm mà bạn luyện lên song nhân đao, với lại điều kiện bạn mua mấy cái cục thiết này nè, cấp 3 mình ghi sẵn cho bạn nè, có những cái nó không có ghi đâu, tuy nhiên mình ghi sẵn để bạn dễ kiếm nó, đó ở cấp 5 đó, bạn luyện lên thành cương kiếm bạn mua thanh động cấp 1 lại cương cấp 5 bạn luyện lên thành song nhân đao, không phải bạn mua mấy này bạn luyện lên liền đâu nha, có xác suất nó bị hư nhiều lắm, nó hư mấy cái nó mới lên được một cái thôi đó, luyện khó lắm. Còn song nhân đao thì lúc này nó sẽ chia ra hai phương án, là một là đây, một thì bạn đi theo cái đường là huyền thiết kiếm nha bạn nha, đó. Hai là cái đường hai là bạn mua bạch luyện cương lại cương kiếm, bạn luyện lên trảm nhân kiếm ha, cấp 12. Còn đây thì nếu mà bạn lên cấp 18 thì bạn có song cô kiếm, bạn luyện lên hàng thiết song kiếm, hai song kiếm bạn luyện lên lưỡng nghi kiếm, thì mỗi lần luyện lên cái vũ lực nó mạnh, và nó có trí cũng cộng trí nè, cộng vũ lực nè, cộng máu nè, cộng mana tùy đó, những cái loại kiếm mà trong quá trình bạn đánh nó tung những cái tuyệt chiêu ha, đó những cái tuyệt chiêu khác nhau, đó là nhân nghĩa vô song nè, bê hoàng viêm phương nè đó, đây là vũ khí. Còn đây là hệ thương đây đó, mình hãy coi cho bạn coi cái hệ thương, tại mình ghi hết chỉ số trong đây rồi. Ngoài ra những loại vũ khí này là có những vũ khí là khác nữa nha bạn nha, rất nhiều loại vũ khí khác mình có thể mua ở ngoài và đánh cũng rất là bén nha, rất là sắc bén, đánh xác suất sát thương rất là cao đó, gọi là phiên gì đó rất là nhiều đó. Bạn luyện từ tim thương cấp 3 lên châm trước, trong đây coi mình có chú ý bạn cái mảng băng với lại châm trước nha, châm trước thì nó đánh ra lửa xung quanh, mảng băng thì đánh ra băng, tiêu diệt hai cái này tiêu diệt địch rất là mạnh nha. Tiếp theo diêm tinh thì đánh thì nói chung là tăng đắp nhiều cái sát thương lên một tướng, lên một tướng ha bạn ha. diêm diêm tinh cái tuy nhiên tật lê thương này cũng rất là ghê nè, tật lê thương này rất là dữ nè. Hồng anh thương cấp 4 thôi, bạn luyện mua hai này bạn luyện lên tinh cương, bạn luyện lên tất lê thương ha, này đánh ra nguyên cái hồng huyền băng chạm luôn, tướng địch nào mấy binh lính trước mặt mình là chết hết các bạn ha. Huyền băng chạm bạn biết rồi, băng vũ hồi nãy nãy em chơi cái chiêu huyền băng chạm rồi bạn biết rồi đó. Đó là những cái thanh mà rất là mạnh. Còn ở đây là cửu long cửu thiên long hồn quán, cái thanh kiếm là cực kỳ mạnh nha bạn, bạn luyện lên thành trội là chấn lôi thanh long kích là hai cực mạnh. Cái này hình như là của triệu dân hay gì đó đó, nó thành đấy. Tuy nhiên bạn muốn có cái này thì những thanh kiếm vô địch này thì bạn phải đánh những cái trong cái quá trình gọi là đại hội anh hùng á, bạn đánh những cái con huyền vũ nè, ngũ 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 linh á, ở huyền vũ bạn có thể cho mình cái này thôi, cái này rất là khó kiếm, rất là hiếm. Đây đó, tiếp thêm là hệ đao, đây hệ đao đây, bạn có những hệ đao đây, là cái đao này có một vài cái thách thôi chứ nhiều nhiều lắm, ở ngoài quá trời đao luôn đó. Đổng đao hay đại trường đao nè, đây tham đao này tăng sát thương, còn đây là bát công đao này giúp cho mình tiêu diệt địch xung quanh, nó thành ra một cái thanh phi tiêu quay xung quanh mình ha, tên nào đứng gần là chết hết ha.
Còn Uyển Nguyệt Đao, còn này là tinh thiết Uyển Nguyệt Đao thôi chứ không phải Thanh Long Uyển Nguyệt Đao bạn nha. Cái cây này không phải của Quan Vũ nha, cái cây này nó luyện lên cấp 12 thôi, đánh ra cũng Huyền Văn Trảm của nó là mạnh nha các bạn. Còn này là Võ Chạm Đao, Võ Chạm Đao thì đánh thì nói chung là nó chém ngang một mớ quân địch phía trước mặt mình. Đó. Đó, chỉ có cái Uyển Nguyệt Đao này khá mạnh, là bắt đao khá mạnh, tuyệt chiêu. Còn mà bạn có khi lên cấp cao bạn sẽ mua được cây xích tiêu 30, cấp 30 ha, bạn luyện lên để cẩn tượng thấy cấp 40 những thanh kiếm này uy lực về sau ha. Đó, đây là hệ cung, bạn muốn chơi cung thì đây rất là nhiều cung. Đó, cung đoạn cung lên thiết cung, đó, xuyên văn cung lên phá tà cung. Đó. Phá tà cung tuy nhiên có cơ bộ cung mình chú ý nè, đó là có cương cung nè, luyện lên cương cung ha, cương cung bạn luyện lên tinh kiên cương cung, tinh cương cung bạn luyện lên thần tí cung bạn luyện lên bạch kim cung. Chưa nha, nó chưa hết nữa, đây ở dưới đây còn nào. Đây, bạch kim cung bạn luyện lên tiết lạc nguyệt cung lên xà phách cung. Đó, bạn luyện rất là nhiều. Tuy nhiên thì trong quá trình bạn chơi lên cấp độ thì nó cũng có bán những cái thanh này bạn. Nó cũng có bán xà phách cung, lạc nguyệt cung cũng có nhưng mà ít lắm, ít bán hơn. Nhưng mà khi mình luyện lên thì những cái thanh cung nó đánh nó uy lực hơn, hay là tuyết âm cung nè. Đó, lỗi kinh cung này cũng khá mạnh nha, này bắn ngon lắm. Bắn ra những cái tuyệt chiêu rồi cũng mạnh lắm. Đó, hỏa thần cung cũng rất cực kỳ những thanh cung rất uy lực, còn rất nhiều loại cung nữa. Còn đây là về phiên là của quân sư. Đây đó, của quân sư bạn cũng luyện phiên lên. Đó. Cái thanh trúc phiên này cũng khá mạnh, với lại cái hắc vũ phiên này mạnh nha. Cái này mà bạn mang theo người sẽ cho mình những cái tuyệt chiêu trong trận nha. Ví dụ như con nào quay mình sẽ chịu hồi được nguyên cái những cái vòng lửa quay quanh mình, tướng địch nào xung quanh là chết hết nha bạn. Rất là mạnh, cái hắc vũ phiên này cũng hay nữa. Còn cái này là thanh phong phiên này cũng khá mạnh, tăng sát thương, đánh rất là bén. Đó, huyền phiên nó là nhiều cái loại phiên. Còn đây thanh kiếm uy lực đây, quên mình chưa có tập hợp của đây. Tiêu điểm là hai cái thanh, đó là thượng thiên đế kiếm cấp 30 và hoàng đế kiếm cấp 40 nha. Hai cái thanh này là đánh là mình cảm thấy là mình chấm thôi, chứ thực sự cái thanh nào nó cũng có uy lực khác nhau của nó, đánh là cực kỳ ra rất nhiều khí lực, bay xung quanh và bay xung quanh, rồi nó sẽ tiêu diệt lính, rồi có thể là đánh tập trung vô tướng rất là nhiều. Nhưng mà 4 cái thanh kiếm khí văng tùm lum hết. Đây, tiếp theo đó là thanh là phương thiên quả kích của Lữ Bố các bạn. Cái thanh này đánh cũng được, nhưng mà bạn mua rồi bạn phải luyện, bạn mua sách nó luyện lên một cấp nữa thì nó đánh nó mới bén. Cái thanh này nó chỉ thối địch cũng một phía trước mình cũng một mớ thôi, với lại cái uy lực cái vũ lực của nó sẽ tăng cho mình đánh mạnh hơn. Chứ mà khi bạn luyện lên nó mới mạnh. Bạn cũng phải mua sách bạn luyện. Cái thanh này ở đâu có, ở đây này thì từ từ sau này mình sẽ chỉ cho bạn kiếm mua những cái thanh này. Cái thanh này đó, rồi cái này cái luyện ngục ma đao lại Thái Sơn phu quán trượng này đó. Cái thanh này cũng giữ nha. Cái thanh này thì đánh ra hư không, xé rách hư không các bạn ha, hút những con địch vào. Còn đây tạo ra những những cuồng lốc ha, kéo tất cả các binh sĩ xung quanh mình vào. Ăn thua cái khả năng mình luyện đao đánh tới đâu thì nó sẽ ra kiếm khí tới đó. Đó mình giới thiệu sơ bạn, hay bạn hãy nhìn sơ, bạn hay những loại vũ khí nào bạn không biết bạn hãy nhìn sơ đi. Đó, hay lưu lại cấp để nhiều lúc mình muốn luyện mình nhìn đó mình luyện, hoặc mình có hình dung mình chơi dễ hơn. Đó. Nó vừa đủ zoom ở cái màn hình ha. Đó, cho bạn nhìn mới bạn dễ biết. Hải đao còn nữa, nhưng mà tại vì mình tổng hợp nhiêu đó thôi. Nè, còn đây là thương, cũng có cái một đọt quái thương lên chấn cương thương, và cầm thương này có tác dụng là đánh solo cực kỳ mạnh nha bạn, đập vô ngay trung tâm địch luôn. Đó, hệ thương này. Đó, đây là hệ những thanh kiếm đây, đó bạn luyện lên. Đó là hệ thanh kiếm đó, mình sẽ tại mình nhìn đây mình biết cái đường đi của kiếm, ví dụ như kiếm đây nè đó chỗ này đường đi kiếm nó dễ hơn. Rồi ok, cái này tới đây thôi. Rồi mình quay lại ha. Rồi tình hình chính sự tới đâu rồi? Mình châu triều đúng không? Còn muốn vô cung cấp thì mình cung cấp đây. Cung cấp đây là những vị tướng để cung cấp cho em mua, ví dụ như cho chị Vi đi, chị Vi nè, con ngựa, kiếm mới có chút kiếm này, còn vật phẩm có gì nè, bổ thận nè.
Mình coi nè, đây ví dụ như Triệu Bảo nè, ví dụ như Trương Kiều nè, đó lòng trung thành nó bị giảm xuống nè, còn có 87 à. Đó, nó đánh nó lòng trung thành 87 cho nó giữ thành nó bất mãn á, nó không chịu và mình lít vô là tăng lòng trung thành lên 5, sử dụng cái bậc phẩm. Đó, còn ví dụ như lúc trong quá trình bạn nhiều quá thì bạn hãy trang bị đầy đủ. Trang bị đầy đủ thì bạn lít vô cái nào không trang bị thì bạn lít đây như vậy đây, trang bị đầy đủ ha. Đó. Còn đây là vận tải, ví dụ bạn chuyển tiền từ đấy, mình chưa có đâu, từ từ đi. Đó, bạn chuyển tiền từ cái thành này qua thành kia để mình mua thương mại các bạn. Đó, còn đây nâng cấp kiếm, hồi nãy bạn mua sách thì lên chỗ luyện kiếm cho nâng cấp cái này. Rồi ok các bạn. Rồi mình ra chiều ha, không học nữa. Để coi gì. Đó, tướng Trương Vi thành công ngăn cản Lưu Biểu. Nè, Lưu Biểu tán phát lời đồn nè, quân ta cùng Lưu Biểu do ngoại giao giảm xuống nè. Lưu Biểu dưới trướng của Lưu Châu với Tương Dương phát tán lời đồn là có nghĩa là nó sử dụng cái tuyệt chiêu là phát tán lời đồn để cho cái sĩ khí của Trương Vi bị giảm nè. Đó, Trương Vi thống trị ở đây đó là sử dụng giống như là sử dụng gian kế á, là nghe Lưu Biểu nó sử dụng cái gian kế các bạn, có nghĩa là nó làm cho khi mà Trương Vi này chiếm cái thành này là nó chiếm cái thành Tương Dương của nó, là nó phát tán lời đồn để bạn thấy nãy bạn thấy không, 3 tướng mới ra mà tại sao mà Trương Vi có cái lòng trung thành còn có 87 đúng không? Đó là chính là nó sử dụng nó sử dụng cái kế là phát tán lời đồn. Lúc mà mình có cái kế này nha, ở trong cái tâu triều á, nó có cái phần 2 sau á, là mình khi đầy đủ là mình sẽ chỉ các bạn làm cái đó là nào, ly gián như thế nào. Đó, phát tán lời đồn y như trong phim Tên Quốc thôi, nó làm sao có vậy là nó vậy không? Lưu Biểu mình đọc cái này mình biết được là tình hình quốc gia mình như thế nào. Đó, giờ cuối cùng là lòng trung thành của Trương Vi bị giảm xuống còn 87 không? Lúc đầu nó là 90 mấy nhưng mà giảm còn 87, giờ đó thì nếu mà giảm hết luôn á thì có thể Trương Vi sẽ bay về cái nơi phát tán lời đồn giống như là mình vô tình mình bị mất một vị tướng mà mình không biết luôn á. Đó là có nghĩa là nó sẽ đi theo người khác. Đó, giống như là hồi xưa Triệu Tử Long á, lúc mà lần đầu tiên gặp Lưu Bị bạn nhớ không? Đó, Lưu Bị đi qua bên Công Tôn Toản đó, nhờ Công Tôn Toản cho Lưu Bị một quân đánh Tào Tháo hay gì đó. Đó, cái đầu cái là Triệu Tử Long nhìn thấy Lưu Bị, với lại Lưu Bị cũng thích Triệu Tử Long nữa, do đó thì Lưu Bị không mượn vạn quân của Công Tôn Toản mà chỉ mượn một mình Triệu Tử Long. Lúc đó là sau đó thì từ cái thời điểm đó là Triệu Tử Long đi theo luôn Lưu Bị. Không phải Triệu Long không có lòng chung mà là cái hai người có cùng cái gọi là chí hướng các bạn ha, cùng chí hướng lập bá nghiệp. Trong cái đó thì Triệu Long nhìn thấy ông Công Tôn Toản này cái chí hướng nó không có chí hướng xa, không có nhân nghĩa, mà Lưu Huyền Đức thì lại có nhân nghĩa, lại cái chí hướng nó rất là xa. Do Triệu Tử Long thì là một hổ tướng dũng mãnh, do đó thì đi theo cái người nhân nghĩa ha. Ok bạn, rồi ok đi. Rồi là chạy về thành. Lúc này Lưu Biểu đã chiếm được cái thành bên Bạch Thùy Quan rồi. Ở đây thì mình còn đối mặt với lại Trương Lô ha, 240. Ở đây bạn có phía Bắc đây, tình hình phía Bắc chính tự phía Bắc đây Tào Tháo đánh quá trời quân luôn, quá trời Tào Tháo rất mạnh. Rồi Tào Tháo chiếm 5 thành nữa bạn ha, 6 thành nữa bạn, đánh đi, đánh giữ Nam luôn. Quân này là quân của Tôn Thách, Đông Ngô. Đó, Lý Thôi giờ này cũng mạnh ha, đánh Tào Tháo mất thành rồi. Tuy nhiên Tào Tháo kéo quân đánh lại các bạn ha. Đó, tình hình chiến sự bên này rất là căng thẳng không, đánh liên tục. Đó, Tào Tháo kéo quân đánh lại nhưng không thành công. Bây giờ đây là tham gia đại hội anh hùng nữa bạn, tham gia đại hội luận võ nè, tham gia đây mình sẽ học được những kỹ năng tuyệt chiêu của những đối phương. Đó, qua đó thì mình sẽ lấy được những cái tiền một cái thời gian đầu thì các bạn lấy được lấy được 1000 tiền thôi, mình đánh với lại mình đây áo phân số đầu là của bên phe Tào Tháo á, phân số đó, Trình Dục, Trương Cáp rồi đó, Nhan Lương, Nhan Sú bị Quan Vũ chặt đầu các bạn. Đó,
Nhan lương nhân số hai võ tướng cũng khá mạnh, hai vũ lực 96 vũ lực khá mạnh không. Ông này dân số cũng 98 không, khá mạnh. Là bạn chờ lên bạn chơi nha. Lúc này có tiệt chiêu dung hợp nè, đó diễm xích. Đó, mỗi một vị tướng nó sẽ có những cái tiệt chiêu khác nhau rồi. Để coi Trương Phi có gì. Trương Phi có tiệt chiêu đây, mạnh mưu thực hồi máu, dán lông là dán mấy con rồng xuống. Hồi nãy Trương Bảo trên là đang quyết ma đao. Này của ai vậy? Trương Kiều lấy quyết ma đao lên chơi nè. Rồi bắt đầu tiến tướng. Rồi tướng đó. Vô. Ở bên kia tiệt chiêu mà. Đó, ở đây là Trương Vi không? Trương Vi có gì? Dòng quyết ma đao là lấy quyết ma đao lên. Đi đao nha. Đó nè, coi nào vũ lực tăng nè, 145 luôn, khiếp chưa? Đó, có 9 mấy mà tăng 145, dòng ma đao mạnh lắm. Đó, ông đánh băng xung quanh chết queo. Ok các bạn. Rồi đánh tiếp với Nghiêm Nhân. Đó, mình có thể chuyển thành cái đợt không có ai đánh cái Trương Vi đó, người đứng đầu nè. Trương Vi, nói Trương Vi võ công cao nhất nha. Đó, tấn công, tiến tướng. Đó, đánh trận. Mình có thể điều khiển bất kỳ con tướng nào nha, ví dụ như Kim Long đi. Đó. Lấy tuyệt chiêu luôn, quyết mà đào lên đó. Rồi bấm D mình dùng chạy tới, không thích đánh bấm chạy tới. Đó, chạy qua này, đó, đánh sau lưng nó, dùng vậy, nó muốn đánh nào đánh. Đó, rất ngựa, mày dẫn mặt không mày, đánh rất ngựa, mày rất ngựa, mày dẫn mặt chưa, anh điều khiển được hết nha. Tiếp theo, đánh hứa chữ, hào đôn, hào quyên. Là như hào đôn, hào quyên với bên Tàu Tháo nha. Rồi Nhan Lương Văn Sú là Nhan Lương Văn Sú lộn, xin lỗi Nhan Lương Văn Sú là của bên Viên Thiệu, sau này bị quan vũ chặt đầu, là bên của Viên Thiệu, nhưng mà của Tàu Tháo lộn nè. Hứa chữ, hào đôn, hứa chữ là một vị tướng khá mạnh nha bạn. Cái thời đấu một cái Trương Phi là ngang ngửa nhau. Đó, với lại Điển Vi là cũng khá mạnh nè. Hào đôn, hào quyên nè, hai anh em hào đôn, hào quyên vũ lực cũng tương đối khá mạnh, 97 lần nha bạn ha, cực kỳ mạnh nha bạn. Đó. Đó. Rồi tiến tướng ha. Tướng khá mạnh. Một Trương Bảo mất máu nhiều quá. Chơi tuyệt chiêu. Khi trong quá trình bạn chơi tuyệt chiêu thì nó sẽ không làm mất máu mình nha bạn. Đó, tạo cơ hội cho mấy tướng khác không mất máu. Đó, hứa chữ. Những vị tướng nào giỏi hay là nó sẽ hiển thị cái hình này. Đó, khá mạnh. Ôi, Trương Long. Ôi, Trương Kiều khá mạnh ta. Ôi, Trương Kiều còn sống nè. Coi tuyệt chiêu gì. Giờ mình chơi lấy dòng quyết ma đao ra nè bạn. Đó, quýnh hai người luôn. Rồi lấy hồi máu lên nè bạn. Mạnh liên tục. Vô. Đó, hồi máu. Đó, hồi máu ha. Hồi máu học một hộp máu này không. Vô, dứt. Rất ngựa. May theo bữa rất ngựa thắng các bạn, thắng 3 người không. Rồi, không kết thúc chưa rồi. Sau này mình sẽ đánh ngũ linh đây, chứ mình chơi lâu mình sẽ đánh ngũ linh ở đây nữa, còn 5 ngũ linh chưa ra. Đây mình được thưởng 1.000 tiền, tưởng lượng 3.000. Được 3.000 tiền thưởng nha bạn ha. Đây tình hình chiến sự ở đây. Rồi mình coi tình hình chiến sự mình đi. 200 mấy rồi, ok. Rồi bây giờ mình nói thêm cái phần đơn vị ha. Đơn vị ở đây là có nghĩa là mình kết hợp đội quân rồi. Nãy lúc bạn ra trận chỉ thấy có một tướng là một mớ quân sĩ rồi đúng không ạ? Sau này các bạn như vậy 1 trên 1 bạn có sau này bạn được là 2 3 số sau nha, số đuôi là 2 3 4 5, tối đa là 5 kết hợp 5 quân đoàn ha. Thì sau này bạn sẽ được đem thêm những cái khi ra trận mình sẽ kết hợp những cái quân đoàn ha. Rồi tiếp theo không, đó là mình sau này mình sẽ kết hợp những đầu quân này. Còn xây dựng thành này đây mình có thể là bỏ ra nè, mình gỡ bỏ những cái thủ thành hồi nãy á, thủ thành mình sẽ xây dựng thêm những cái loại khác. Đó, những cái loại khác đây, đó, những cái loại thủ thành đây, rất nhiều thủ thành. Ông này là quăng bom. Đó, còn ông này trội gì mới nữa, phi thạch, trội đá, tốc độ công kích, tầm trọng.
Đó này nó ghi nè, đó cực kỳ kiên cố, cơ quan giỏi phổ gì đó. Đó. Đó, bạn muốn thêm bạn thêm. Đó. Tuy nhiên thì mấy này chưa đủ hết nha, còn những cái thủ thành khác nữa. Khi bạn đánh trận nó là đánh ở nhiều thành, bạn nó cho bạn học hỏi để xây dựng những cái thành tùy theo cái mỗi loại thành đó là cái khả năng xây dựng khác nhau. Rồi trưng vi được 20 tướng. Ok bạn, đó cơ bản là vậy. Đó Trưng Long. Bây giờ mình coi thế lực đây. Đó, còn về quốc gia đây thì ở đây là ví dụ bạn muốn tìm, tại vì lúc bây giờ bạn tướng thôi, chứ thực sự sau này tướng nhiều quá, bạn muốn tìm một vị tướng là bạn cho tướng nào cho quốc gia nè, đó cho tướng ha, ở list vũ lực ha. Ví dụ muốn tìm Triệu Vi ở đâu ha, Trương Vi ở đâu thì list trong cái hiển thị, nó hiển thị cái thành cho bạn tìm. Ví dụ Trương Long ở đâu đây, hiển thị cái thành bạn tìm ha. Đó là vậy. Đó, bây giờ mình coi tình hình đâu, chính sự như nào. Đó 200 tới 102. Bây giờ mình cho nè, ở đây có một quan ải nè, một bằng chiếm quan ải này nó thì nhiều binh hơn, bị đánh hơn ha. Đó, bây giờ mình thử rút quân quan ải mình ấy đi. Đó, mình di chuyển binh này mình được tăng ấy nhiều hơn. Đó, mình tăng tiền đó, mình tăng tiền thì lúc những cái thành đó. Ở đây là những cái trạng thái phát hiện ha, ví dụ mình có thể kéo quân đánh vô những trạng thái này, nó sẽ cho mình nhiều cái item hơn. Ví dụ như là vật phẩm này, trang bị bao giờ đao thương, mấy cái kiếm, những cái vật phẩm, những cái đủ thứ á, những cái quan ngại đó nó sẽ giới thiệu trong quá trình chơi, nó hiển thị. Bạn nhớ như mỗi lần một cái hiển thị bạn nhớ đọc nó sẽ có hết, như một cái lỗ nè. Đó. Bạn sẽ có rất nhiều cái quan ngại ở đây, và những cái cục đỏ hay cục đỏ như thế này đây. Ở lụm cái này bạn sẽ có những cái sách binh lược rồi đủ thứ nè. Đó, đỏ đây, hay kéo bưng cuốn nhân hôm này sẽ có những loại vũ khí, nó cho vũ khí. Đánh hổ thì sau này mình sẽ có hổ mình cởi ha, hoặc là có những loại vũ khí luôn. Đó, nhưng mà nó quan trọng là hiện tại là linh lực mình khá yếu, do mình không có đủ mà lực để mà ấy đâu. Đó, hiện tại mình có cầm ở 3 thanh, bạch 7 thanh. Đó, tàu chiều tiếp nữa bạn. Thì lúc này mình đã đủ tiền mình mua thương mại ha. Đó, mình mua sách nha, mua sách điện hay đao một kiếm đi. Đó, mua một đao kiếm, mua nhiều cây đây. Đó, cấp 4. Mua nhiều cây độc mà một đao kiếm, mua sách nữa bạn. Đây cái sách đây, mua một quyển đó nha, sách mua quyển thôi, không cần mua nhiều. Đó, mình có cây cấp 8 mới vô, có cây cấp 8 này, cái thành này có bán mấy cái gì mua. Đó, bổ thận mình mua nhiều đi. Mua nhiều. Bạch Vũ Phiên này, ai muốn phiên này mua phiên. Như tiên mà thấy Tư Duyên Thành giờ không đủ tiền ha, mình vô chữ vận tải đây, hay là Tư Duyên Thành đúng không, có 123 và lấy thành Trúc Dương nè, Trúc Dương này nguồn cung cấp nè, không bạn kéo qua đó để cung cấp tiền. Tuy nhiên cái tiền mình kéo qua nó bị giảm, tại sao giảm, trong đó là cái phí vận chuyển nha bạn, nó cũng thực tế luôn các bạn ha. Thực sự là cái 950 ngàn tiền ha, nhưng mà nó 950 tiền thì nó chỉ qua được 760 thì nó bị tính bao nhiêu phần trăm phí á. Đó, phí vận chuyển là bao nhiêu phần trăm đó. Đó, nó trừ đi, mình chỉ chuyển được 760 thôi, bạn kéo hết cũng được. Đó, tuy nhiên phí sẽ cao hơn. Đó, bạn chuyển qua vừa đủ mua thôi. Đó, bạn vô thương mại bạn mua. Đâu Tư Duyên Thành đâu, còn này chưa bán. Bạch Vũ Phiên chưa bán. Đây Trúc Dương Thành có rồi, có gì 3 cái thanh đỏng này mà bạn nên mua nhiều, không sao mua hết cũng được. Mà bạn kéo hết không phải hết tiền đâu nha, cái nghe cái vật số lượng vật phẩm người ta có bán có giới hạn trong cái thành, bạn thì có rất là nhiều tiền. Ok bạn, đó thì cung cấp, bạn muốn cung cấp thẳng cho quân sĩ ra ngoài cung cấp cho bạn dễ thấy. Rồi không hết ha. Ê quên nữa, chuyển quân về rồi, bây giờ mình phải thu phục. Chưa ai thu phục là những cái vị tướng nào ở ngoài thành nha bạn, ngoài Tam Quốc, dù những cái người sống ở những nơi thôn sơn cùng cốc đó bạn, những cái võ tướng hay là những cái người có những binh sĩ ngày xưa, với cái Khổng Minh vậy, Lưu Bị cũng chiêu mộ từ cái thu phục chỗ này nè. Đó, từ cái thôn sơn cùng cốc lên cái núi phải là giống như là đi lên gặp gia Khổng Minh, là phải là đi tới 3 lần mới Khổng Minh mới cho gặp mặt, không để coi cái lòng kiên nhẫn của Lưu Bị. Đó, sau đó mới thành một cái vị tướng tài cho mình. Đó, sau đó chiêu hàng. Đây là chiêu hàng đã, nó nè, hồi nãy mình bắt cái thằng
hàng tung ở Tương Dương Thành của Lưu Biểu á. Giờ mình hỏi nó hàng hay không, lít vô chỗ hàng đó, hàng hay không đó, thấy chưa, hàng tung nó ghi là gia nhập quân ta rồi không đó, quân ta rồi, ok, gia nhập quân ta đó. Rồi mình hát ra ha. Rồi giờ mình vô Tương Dương Thành chỗ này nè, đó, vô Tương Dương Thành là nó sẽ có 2 tướng, có 1 tướng nè. Hàng ấy không phải hàng tung em về chỗ này rồi, hàng tung em về Trúc Dương rồi, thì hàng tung nó sẽ chiêu hàng này đây, thấy chưa, hàng tung có ha đó. Đó, thành số binh mình 82, cái lực lượng này có binh rồi nó tăng đó, thấy không, bạn thu phục thêm 13 binh rồi đó, nó có ha, mình lịch vô đó. Mắt ở đây là mắt quân này, hủy quân ha, là hủy hết, là hủy nhanh nè, còn hủy hết tất cả những người, hủy hết luôn, bạn thêm ngược lại từ từ cho nhanh, còn không mình cầm đây kéo binh đó, kéo binh lên được đó, nó nhanh đó. 14 không, tăng là 14 hay 13 giờ là 14 không, nó nhanh lắm. Mấy cái quan ải này nó tăng rất là nhanh nha bạn ha. Bạn thiếu binh thì bạn cứ lên đó, nhưng mà bạn đừng có ngọn chỗ bạn ấy, bạn phải đánh thường xuyên nha, đánh thường xuyên thì mới tăng cái binh lên đó. Giờ mình ai đây, Trương Kiều đi, cho Trương Bảo binh đi. Quên nữa, còn một cái vấn đề quan trọng đó là đây, mình sẽ quên chuyển đổi lực lượng binh. Ví dụ Trương Kiều này có Phủ Nương hồi nãy nè, mình chuyển đổi thành lực lượng Phủ Nương cho Trương Kiều nha. Quên nữa, hồi nãy mấy cái thành mình chưa thay đổi cái binh lực, hồi nãy mình có mua Trương Kiều, có mua Phủ Nương, coi ai còn mua nữa mình chuyển nha, để mất công quên. Mình luyện có một này mình cái nãy quýnh mấy trận rồi, mình luyện trọng bố lên càng mạnh, lực chiến nó lên nha bạn, đánh càng nhiều lực chiến, lính binh mà mình đánh càng nhiều, lực chiến lại phòng ngự hay là gì đó đẳng cấp sẽ lên, nó lên thì quýnh mạnh hơn đó. Tướng mình vậy, tướng quýnh nhiều thì mình nó tự nhiên nó giỏi lên, võ công tự nhiên giỏi lên, tự nhiên sức chịu đựng máu đồ tăng lên đó. Còn mình cứ ngồi đánh hoài mình sẽ yếu, tương tự nó thực tế luôn các bạn. Rồi kéo cho binh cho Trương Bảo rút hết đi, mất quân hết, hủy quân hết đi đó, cho Trương Bảo hết đi, rồi để cho ông giữ cái thành này đi, rồi mình kéo Trương Kiều về là lấy binh đó. Chịu Bảo rồi kéo lên đó, thấy không, chạy ngựa, thấy không, con ngựa nó hình cái hình lúc mình chọn bên đây Trương Lô mới xuất binh đi đánh thành Hán Trung nè. Hán Trung bạn nhớ cái thành lúc mà vừa đánh Tây Xuyên không, mình đánh Tây Xuyên xong bắt đầu chuyển qua đánh Hán Trung đó. Từ Hán Trung này đánh lên Tào Tháo nè, Tào Tháo rất là xa xôi, thấy không, mà bạn nhìn bản đồ lúc mà Lưu Bị chiếm được nguyên cái khu vực Tây Xuyên, đây là Tây Xuyên nè bạn, đấy hiện sao đây là khu vực Tây Xuyên, bạn nhớ không? Lưu Bị sau khi chiếm Tây Xuyên rồi đánh Hán Trung, bắt đầu từ Hán Trung mới là nhìn thiên hạ là đánh lên Tào Tháo nè, thấy không? Lưu Bị rất là khổ cực các bạn ha. Ngày xưa là khu vực đây là hình như là Từ Châu Thành năm nay, 9 quận Kinh Tương năm nay, đó là khu vực Từ Châu Thành các bạn, nó bị tách thôi chứ thực sự ở bên đó nó chia là khu vực đây, không, đây khu vực Tây Xuyên. Thì cái đợt mà Quan Vũ làm mất cái Từ Châu Thành đi, lọt vào tay Đông Ngô, thì cái việc mà vận chuyển cái đường lương thảo của Lưu Bị á, cái đợt mà Lưu Bị đã chết rồi á, thì cái đường chỉ còn có Khổng Minh không á, Khổng Minh lại từ đây, từ cái chỗ Hán Trung này bạn, Tây Xuyên Hán Trung đánh thẳng lên Tây Xuyên mà thấy cực kỳ xa, quãng đường cực kỳ xa rồi các bạn, núi xương cực kỳ xa rồi ha. Đó, do đó thì không thể là đi thẳng qua bên đi ngang qua Từ Châu được các bạn ha, rất là nguy cơ. Tại vì khi mà đi qua Từ Châu thì rất nguy cơ là quân của Đông Ngô, nói chung là liên minh hơi tự thì nó rất là bên nào cũng có mưu kế khác nhau ha, có thể đánh bất ngờ khác nào. Do đó thì ngày xưa liên minh là chỉ cho cả triều đại mình không chết thôi, chứ không phải liên minh là nó giữ cái lòng đúng theo cái ý nghĩa là liên kết là không đánh đâu nha. Khi mà nó thấy bạn mà sơ hở gì nó có thể tiêu diệt luôn cái đạo quân mình ở đây thống nhất luôn. Do đó thì cái việc mà Gia Cát Cộng binh vận chuyển lương thực từ đây là tiếp tế cho mấy khu vực trên đây á, trên đây để đánh Tào Tháo là cực kỳ gian nan các bạn ha. Bạn thấy nhìn thấy không, Tảng Đa Thành là những cái khu vực này. Đó, Trường An Thành đó là những cái khu vực này, muốn đi qua Trường An Thành cực kỳ gian nan, đây phải đánh vòng ngược qua bên đây mới đi qua được Trường An Thành. Đó, Bạch Thủy Thành lên cái thành Ngũ Trường Thành, bắt đầu mới xuống cái thành Trường An Thành, cực kỳ gian nan, do đó bắt buộc phải đi đường này. Mà do đó thì bắt buộc khi mà chuyển lương thảo thì bắt buộc là phải Lưu Bị phải từ Tây Xuyên phải vòng qua Thương Dung
Nha, vòng qua Thương Dung bắt đầu mới đi qua đây tiếp tế lương thực, đánh Tào Tháo một đàn. Đó là một cái điều khó khăn trong cái đó là khi mình chơi cái game này mình thấy được nguyên cái bản đồ, mình mới thể hiện được là ngày xưa là Gia Cát Khổng Minh khổ sở như nào. Không thể từ Hán Trung đi thẳng một mạch đây thì quá gọn ghẽ các bạn ha. Từ Hán Trung đi thẳng mạnh qua đây quá gọn ghẽ, tuy nhiên phải đánh vòng qua Thương Dung. Đó, từ Tây Xuyên phải đánh vòng qua từ cái thành đô này phải đánh vòng qua Tây Xuyên, qua Thương Dung thì rất là xa xôi, rất là khổ cực. Do đó thì Khổng Minh rất là tội nghiệp các bạn ha. Bạn thấy cái sự tội nghiệp của họ đó. Nếu mà chiếm những cái thành những cái đây là như chính Quỳnh Kinh Tương nằm khu vực này, đây khu vực Đông Ngô nằm khu vực đây, Đông Ngô đây đó. Còn khu vực đây khu vực khu Tào Tháo đây, khu vực phía Bắc đây là Tào Tháo chiếm giữ khu vực này đó. Còn đây khu vực Tây Lương đây đó. Cái đợt mình đánh Tào Tháo đây thì khu vực Tào Tháo phía Bắc ở đây nó bị quân Tây Lương đánh vào đây. Thì quân Tây Lương muốn đánh thì bắt đầu đi qua những khu vực này, đi vòng ra đây, từ Tây Lương đánh ngược qua đây, đánh thẳng cái thủ phủ Tào Tháo, hoặc là chiếm khu vực phía Bắc này nè. Ở đây có một cái chỗ gọi là, các bạn nhớ Ô Sào không à? Ô Sào là cái đợt mà Cao Dương Bến, Ô Sào, Nam Bi, Ô Sào, nhớ có Ô Sào đây nè. Đây Ô Sào đây, bạn nhớ cái đợt mà Tào Tháo lúc mà quân Viên Thiệu bị hết quân, gọi là bị cái trận là tập kích Ô Sào đúng không ạ? Đây Ô Sào là nơi cái đợt mà trận Quan Độ mà giữa Viên Thiệu đánh với Tào Tháo á. Thì lúc đó là Tào Tháo chỉ còn khoảng một nửa ngày binh thôi. Thì may là mắn là do Hứa Du bất mãn với lại Viên Thiệu đó, không nghe cái thất vọng, do nó bất mãn với lại Viên Thiệu, do đó mới bỏ Viên Thiệu chạy qua phía Tào Tháo đó. Thì lúc đó thì mới chỉ cho Tào Tháo là việc tập kích Ô Sào đó, là lúc đợt mà Tào Tháo kéo quân đánh Viên Thiệu phía Bắc này. Đó, do đó thì cái đợt tập kích Ô Sào thì toàn bộ cái kho chứa lương của Viên Thiệu nằm ở đây ha bạn ha. Thì đây là tập kích Ô Sào nằm ở đây đó, mình sẽ thấy được rất là rõ. Thì đội quân của Tào Tháo phải vượt qua sông. Tào Tháo từ đây, từ Tân Diện, từ Diện Tân vượt qua sông, vượt qua bến Dị Thủy ha, bơi về Dị Thủy bắt đầu mới đánh tập kích Ô Sào. Thì bất ngờ làm cho quân Viên Thiệu tổn thất khá nhiều lương thực và cứu sống Tào Tháo trong chớp mắt các bạn ha. Đó thì mình chơi nhiều, bắt đầu mình mới mấy thôi mình vừa kéo Kiều về cái thành trúc quan của mình. Bây giờ mình đủ binh rồi, cho Trương Thùy, cho Hàng Tung rồi bỏ đi, cho Trương Thùy. Trương Thùy Vũ Nương khá mạnh rồi, lấy Trương Đông đi đánh, mình lấy cái tướng đi đánh đi cho nó mạnh. Rồi đây nó đã bỏ, còn 44 thành tập kích liền, tập kích Hán Trung liền không? Nó vừa bỏ thành, đang phải theo dõi lịch sử nha, nó vừa đó mình tập kích liền. Nó không Trương Lô này đó, thì kéo lên đánh Lưu Biểu, đánh ở cái chỗ Bạch Thủy Thành. Thì mình ngay lập tức mình tập kích liền, đánh liền Hán Trung, mình sẽ lấy Hán Trung đó. Nó 44 quân nè, 44 quân bạn cứ cho thêm khoảng chừng 2 con số 0 đi, thì 4 vạn quân đó. 44 vạn quân mình đem 12 vạn tập kích nó, cho Tiểu Kiều đứng đầu. Họ quýnh lộn không? Họ không giống lộn đâu. Rồi Trương Thùy hỏi chơi khối không? Ông nó đố chơi khối luôn, nhét cấy rồi vô tác chiến. Trương Kiều Vũ Nương đứng sau binh rồi lên. Ok rồi tấn công đó. Vũ Nương rất là đẹp ha. Toàn là mặc quần áo mảnh vô, quân sĩ kia là đánh là dao động lòng quân liền đó. Binh sĩ đẹp không? Đó rồi đó, chưa đúng không? Đó, vô đánh mấy em tiểu thư xinh đẹp ở bên tướng địch. Mấy binh sĩ địch ra trận đâu có dám nhìn thấy mấy em, mà đâu có nở mà chém giết đâu, đó thì bị giết lại. Thì những loại cung này á, nó sắp hàng thẳng này, nó bắn hết đao nha bạn, bắn hết đao đó. Do đó thì mình cũng áp sát, nhưng mình đứng từ xa cũng được, mình tấn công thẳng được. Cái đội quân này có thể tấn công thẳng vô đó. Tuy nhiên nếu mà áp sát tiếp cận làm sao mà càng nhanh lực lượng này đó, nó chiều hiệu bằng chạm lùi xuống đi, lùi xuống mình cho nha đó. Mình hay lùi xuống hết luôn, mình thấy cũng dàn giải ra hết. Mình áp sát nó rất cực kỳ nhanh nè bạn, bấm tiến lên là áp sát nhanh rồi, áp sát quýnh đó.
con tướng địch ở đâu, thằng tướng tút dưới đây để mình đi kiếm con thằng tướng địch quýnh rồi mình sẽ giết được cái thằng phổ này là mình sẽ thắng khỏi đâu. Đó chưa thì mình chạm đó nó đâu chạy nè, bấm bằng chạy bấm không, bấm E cho đứng nè, bấm lên. Đó. Nó bị dướng lính nó không có vô được. Đó kìa Vĩnh Xích, Vĩnh Xích này hiện tại là Vĩnh Xích cái việc chiêu Vĩnh Xích. Đó là nó chơi hiện tại giờ binh nó ít quá, nó sẽ chơi ngay chỗ nhà chứ nó không có chơi gần cua. Thấy chưa? Thấy không, binh này rất là mạnh thấy không, nhỏ xíu áp sát là giết chết hết thấy không, không còn binh nào. Rồi chúng ta kiếm được Hán Trung ha. Rồi hỏi chiêu hàng không, chiêu hàng được bắt giam rồi xong. Đó tiếp theo đó, thời gian đầu mình mất giam đi, sau này mình muốn chặt đầu em chặt đầu. Nào bạn coi là vừa đánh Hán Trung xong có một đạo quân đi lên này không, đạo quân này của ông Lưu Chương. Đó Lưu Chương nè, dẫn đạo quân màu xanh đi lên nè, đậu đánh mình nè. Để coi nó đánh ai, nó đánh mình hay đánh ai. Đây Trương Lô, để coi nó kéo đi đâu. Đây có bao nhiêu binh, nó đem tới mấy trăm quân để coi mấy nhận quân. 88. Trời, nó đem tới 300 mấy quân, hình như đi xuống chắc đâu nó đánh Hán Trung mình. Nó đánh Hán Trung mà bạn ơi. Thì sau khi tập cái Hán Trung rồi mà bắt buộc cái thành mình đánh 108, đánh số binh thì nói chung là nó không quan trọng, tuy nhiên thì đánh bằng mưu trí thiệt, nhưng mà với lực lượng địch nhiều quá thì chúng ta cũng phải e ngại các bạn, đánh các bạn. Mình vẫn có thể thắng trong trận này, không có đơn giản đâu. Này tới 300 quân mình 100 mình thua gấp 3 lần quân. Chúng ta thủ thành là gì đây? Rồi ok, đánh luôn, mình đánh luôn bạn, không bỏ chạy bạn, đánh luôn. Rồi đó, rồi bây giờ mình cho ai đây? Trương Kiều, ông này trọng nỏ hả? Họ quýnh tay đôi không? Để tiêu hao lực lượng trước. Rồi trọng nỏ, ông này 88 quân, nỏ thì chắc gặp Vũ Nương rồi, chắc là tiêu rồi. Bây giờ ok. Rồi thủ thành. Nỏ thì bắt buộc mình phải ra mình áp trận nha, đừng có để cho nó sát thành đứng như nó bắn cái banh thành hết, làm sao là những cái tướng khác vô mình không có thủ thành được đâu. Đó thủ thành mình đây, đó, thành mình đây. Ở đây bây giờ mình tiến binh luôn, tiến công quýnh nó liền luôn. Đó để nó đứng gần, nó bắn banh thành hết để che quýnh nó liền. Rồi khi tập trung rồi mình bấm E là dừng tướng này, mình bấm chơi không được, không có đặt mình dán lông để chút lấy bước mà đào lên, giết tướng ở trước, đây tướng nằm trước tướng đây nè, tại chỗ này nằm lấy chích dạ chơi con tướng mình. Bấm nút đè nút D luôn bạn, nút lên đến ngay con tướng mình luôn, rồi giết nó. Đó giết chết mau chết thôi, mày vẫn mặt mấy chém chết queo, xong thắng một em. Trương Kiều, Trương Thùy. Bây giờ thì Trương Thùy đánh Trương Thùy Trọng Bố, ra trận Trọng Bố, đánh Trọng Bố rồi nó bỏ chạy, nó sợ bỏ chạy rồi. Bắt giam, chiêu hào không giam, bắt giam. Chấp một bên đó F3 không kịp, F3 để cho nó dừng lại. Giờ đến 90 mấy quân, mình đánh 200 mấy các bạn ha. 90 9 x 3 27, gần gấp 3 lần. Rồi cho Trương Kiều ra trước đi. Họ quýnh lộn chứ đã, quýnh lộn coi này, quýnh lộn không? Không nào quýnh lộn, mấy này trai chán mà không giống quýnh gái. Dạ. Rồi tác chiến luôn. Quan cẩn là tướng áp sát ha. Áp sát thì cho nó vô nó quýnh thành đi để tiêu hao địch cái đó. Không lên đánh. Thằng này nhét để cho nó lùi bên về đi. Để đứng sau. Bây giờ lấy con Trương Kiều ra đánh luôn được. Để cho nó áp sát, nó đánh bình thành được. Ra đây. Rồi bạn núp tới đây nha. Nếu bạn lên quá thì nó sẽ thấy bạn là người tiến trước, nó sẽ đánh mình núp dưới đây trước. Núp đây trước để cho nó áp sát cái thành này, rồi mình lên mình đã đánh cái thằng quỷ này. Rồi mình ra mình đánh. Từ từ các bạn. Rồi vụ này gọi là áp sát lên tướng, quýnh tướng. Chỉ quýnh riêng tướng thôi. Đó, nó dập xuống ha, bạn thấy dập không? Rồi bạn lấy quyết ma đao luôn bạn ha. Nó dập đừng chết hết trơn ha. Nó dập chết mày.
mày hả bụi, mày hả bụi, mày hả bụi, mày hả bụi, mày hả bụi. Tiêu diệt thấy không, còn binh như mình vẫn thắng. Rồi giờ đến trọng bố. Chích cha một chùy tương đối khá mạnh. Không sao. Trương Thị hình như đang có giáng long vậy. Đó. Châu Tình, Trương Thị chọn võ công yếu quá, 66 không. Bạn dụ sao cho nó tách ra, cho nó chạy trước là hơn nó đây chạy trước nè, chạy trước rồi bắt đầu. Từ nhà để cho chạy trước để bắt đầu tiến binh chút xíu đi, gần chạy trước ra mình áp binh vô định mình đánh giết ông này trước để nó công nguyên đạo quân nó lên nó phá thành mình, nó tiêu hao lực lượng nhiều. Nói chung là binh sĩ nhiều chưa chắc là thắng nha bạn, ta ăn thua mưu trí mà thôi, tùy đội binh mình có cách đánh nha. Đó, lên binh của không. Đó, mình tiêu diệt ông này cho ông trước. Có tuyệt chiêu gì? Có bạn đi thực ra Giáng Long thật bắt trưởng để dành cho trận sau thì ông này sẽ đi chết trước rồi. Mình ngó ông này trước đi. Đó, ông này thế nào bị tiêu diệt trước thôi. Đây chết chứ không hay là quân vậy? Đứng như gần từ tìm hết bên đầu vô đánh đi. Rồi hay lắm, rất ngựa trước là hay quá. Hai ông quân cũng còn rất là nhiều không mà ông chết không? Đó mình cũng hết quân luôn. Rồi tiếp theo tác chiến tiếp. Trọng bố. Rồi ok trở lên đi. Mình giữ mana phần này thì giữ dữ lắm. Rồi giữ mana đây. Mình còn 62 mana. Cho nó áp trận này cho áp sát tướng người mình chơi tuyệt chiêu. Đó, bạn vừa chờ khoảng cách nó vừa còn xíu là mình chơi tuyệt chiêu rồi vừa. Tại nó cũng có khoảng mấy giây nó chơi tuyệt chiêu. Rồi đây coi hình nó đánh công. Nó chơi tuyệt chiêu rồi đó. Rồi bắt đầu nào bắt đầu bạn chơi nè. Rồi bạn dồn ha, rồi chơi chiêu Giáng Long Phật bắt trưởng vô. Chơi chết hết. Khá nhiều binh các bạn à. Chờ cục lên mới chơi tiếp nha, chờ chiêu lên rồi lên này rồi chơi tiếp. Giáng Long. Nó chết gần hết không? Cái thủ thành mà thấy thủ thành mạnh giờ rồi trong tiếp theo luôn thấy không? Thắng cái vô bạn ha, mạnh ha. Đó, chưa giờ nó còn mình còn 72 quân mà nó còn có 121 quân nữa chưa? Đó, giờ Trương Long lên. Nó có Vũ Nương binh phù, Vũ Nương. Đó, mình đang nắm Vũ Nương binh phù. Ô cái đội quân mạnh lắm nha. Đội quân của Đổng Hoa này, đội quân này mạnh lắm nha, khá mạnh. Nó có đồ đỡ nào, quýnh nó có giáp trước. Để coi Long có gì ta. Đó mình chờ lên quýnh nó quýnh đi mình Vũ Nương sau này lên cái tướng khác nữa. Lên cái tướng khác, quýnh dữ hơn, vừa quýnh vừa chiêu hàng địch luôn. Ồ chưa banh cái nào quá mạnh. Cái thủ thành khá mạnh các bạn. Đó bây giờ mình cho tiếng địch vô động này, nói không nè những cái tuyệt chiêu mà mới ra trận mình chơi. Đổng Hoa này. Rồi mình sẽ đi diệt Đổng Hoa. Hơi bị nguy hiểm nha bạn. Cái đầu tiêu họ đứng đam mê trong hình rồi. Họ bị mất máu này. Họ tiêu diệt bị mất máu hết trơn không? Quýnh nó đi lên đánh. Mút lên nè. Rồi áp luôn. Giết nó nhẹ lẹ để nó phá thành hết. Mày ngựa mày chọt đích mày nè. Ok bạn. Rồi nó còn thấy chưa, nó còn tướng thấy không, còn một tướng các bạn ha. 200 mấy quân mình có 190 mấy quân mình đánh thấy không. Mày dám kéo mấy vạn quân hả cưng, một anh bỏ chạy. Đó. Cái bạn đánh cái tỷ lệ thắng nhiều á thì cái tướng địch nó sẽ sợ mình các bạn, có thể nó gặp bạn nó bỏ chạy luôn. Đó là mình sẽ giảm tổn thất khá nhiều. Tùy là quân thì mình coi nó cái đánh nào mình phải tính toán ha. Đây để cho nó công thành mình đi. Mình vô lùi lại để mình đánh nó bị hao binh thì sau này nó kéo quân qua mình sẽ bị thua. Đó là cái con tướng nào chạy đầu. Ồ, nó kêu viện binh bạn ơi, chích ra trận này nhiều quá. Bây giờ phải tiêu diệt liền các bạn ha. Rồi tấn công liền đi. Để cái gì viện quân lên là mình khó đánh tiêu diệt nó. Rồi chích ra tướng đâu rồi. Hay dặm tướng, dặm tướng rồi. Hay quá, dặm tướng rồi, hay quá. Giờ mình lấy dòng huyết ma đao lên quýnh cho lẹ để khi nó tới là mình tiêu hơn được nhiều. Giết nó mày hả bụi hay chưa chết rồi, nhiều nó mạnh không.
mạnh chưa các bạn, đó thấy chưa, một khúc thôi thấy chưa, mạnh chưa không, anh viết qua mặt rồi thẳng là bạn không. Đó, ok, yeah, thành công, đã thủ thành thành công. Giờ mình thêm trang bị nè, đó nãy mình mua nè, đó giờ mình lên cấp 4 rồi bạn. Rồi ok bạn ha. Rồi mình thấy cái chia sẻ mình hình như là cơ bản đây là hình như các bạn chắc cũng biết chơi các bạn ha. Còn phần quốc tế mình nói luôn nè, là cái phần ví dụ như những cái nhà thế lực ở khu vực khác á, thì mình đã có đây là ngoại giao của mình nè. Đó. Rồi còn cái phần phần tiếp theo á là mình sẽ những cái phần mà ấy thì mình sẽ chia sẻ tiếp cái phần 2 cho bạn ha. Tại vì ở đây thì phần 1 thì nói chung mình sẽ những cái mẹo chơi nào đó mình sẽ chia sẻ tiếp cho bạn ở phần 2. Tại vì nó dài quá, tới đây thôi mình cũng tạm thời tới đây cơ bản các bạn biết chơi, còn những cái mẹo chơi bạn có thể là nó giỏi hơn thì hay là những cái mẹo chơi mình đã biết rồi mình sẽ chia sẻ các bạn để các bạn có thể thích thú hơn khi mà bạn chơi cái game này không. Đó rồi cái bài chia sẻ mình ở phần 1 đây đã hết ha. Nếu bạn có thích video thì các bạn cho mình một like hoặc share video cho mọi người cùng chơi ha bạn ha. Rồi để các bạn có thể theo dõi tiếp phần 2 thì bạn hãy click đăng ký nha, khi có ra phần 2 nó tự thông báo cho bạn biết ha. Rồi ok rồi chào tất cả các bạn ha, chúc các bạn chơi vui vẻ nha. Rồi chào tất cả các bạn.